Ông nội, ông không sao thật là tốt quá. Khiến cháu lo lắng rồi. Long lão, còn có Cố thiếu và Từ Thiên Y đã làm phiền hai vị rồi. Long lão nói gì vậy? Chữa bệnh cứu người là thiên chức của bác sĩ chúng tôi, nên làm thôi. Không hổ danh là Từ Thiên Y, không ngờ nhanh như vậy đã chữa được cho Long lão rồi. Đạo Tế Thiên Tông, thần nhãn quyết định. Thanh Nguyên chân quân nghe triệu, giúp tôi nhìn thấu hư vọng. Từ Thiên Y có thể cứu sống ông ấy trở lại. Hôm nay được chứng kiến, thật là mở mang tầm mắt. Long lão khách sáo rồi. Tôi đối với Ngữ Âm, đó là một tấm lòng chân thành. Có thể thấy rõ ràng. Thì ra là vậy. Ngữ Âm, vị này là bạn của cháu. Thì ra là bạn của Ngữ Âm. Cậu xem, tôi già rồi, khắp người đâu cũng là bệnh tật. Bộ dạng bây giờ khiến bạn nhỏ chê cười rồi. Không sao, sức khỏe là quan trọng. Chuyện gì thế? Ngay cả Long lão cũng cung kính với hắn như vậy. Lẽ nào là trợ thủ mới mà Long Ngữ Âm vừa tìm? Muốn liên thủ đối phó với Cố gia ta, thế thì sao nào? Trong toàn bộ tỉnh Bắc, kẻ nào dám đối đầu với Cố Hằng ta, chỉ có một kết cục duy nhất. Nhưng Long lão, bệnh của ngài hình như vẫn chưa khỏi hẳn. Khí không lưu thông, tâm khí bất ổn. Nếu không giải quyết triệt để, e rằng ngài sẽ không sống được bao lâu nữa. Ngữ Âm, đây là bạn mà cô mang đến sao? Ăn nói ngông cuồng trước mặt Long lão, thật sự chán sống hả? Ngài Lâm, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bệnh của Long lão căn bản là chưa được chữa khỏi. Nếu không nhanh chóng phá đi tụ khí bên trong Long lão, trong vòng 3 ngày tâm mạch chắc chắn sẽ bị phế, bạo thể mà vong. Nực cười. Ý cậu là tôi đã thất bại? Ai thế này dám nghi ngờ Từ Thiên Y? Đó là Bách Hoa Thánh Thủ, lợi hại nhất tỉnh Bắc chúng ta đấy. Đúng vậy. Hơn nữa, người này trông trẻ như vậy, khí thế kiêu ngạo đến vậy, chẳng phải chuyện tốt lành gì đâu. Ông như vậy mà cũng dám xưng mình là Thiên Y. Cậu là thứ gì? Tự cho rằng có chút y thuật là có thể trước mặt Từ Thiên Y múa rìu qua mắt thợ sao? Từ Thiên Y là lão Thiên Y đỉnh cao nhất tỉnh Bắc, bao nhiêu người muốn tìm ông ấy khám bệnh cũng không hẹn được. Cậu lại dựa vào cái gì mà ở đây khoa tay múa chân? Người trẻ tuổi tự tin mà, đương nhiên là chuyện tốt, nhưng tự tin thái quá sẽ tự rước họa vào thân đấy. Bạn nhỏ cẩn thận, tự hủy tiền đồ đấy. Vậy ông có dám đánh cược với tôi không? Đánh cược rằng bệnh nặng của Long lão bây giờ đã khỏi hẳn. Chỉ dựa vào cậu, một kẻ vô danh tiểu tốt, cũng muốn đánh cược với Cố Hằng tôi sao? Cậu dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào việc tôi mới là thần y chân chính. Cậu là thần y? Tôi thấy cậu chính là tên lang băm giang hồ thì có. Muốn đến Long gia vớt vát chút lợi lộc đúng không? Ngữ Âm, trò lừa đảo như vậy mà cô cũng tin sao? Cô thật sự khiến tôi quá thất vọng rồi. Cậu thật sự quá ngông cuồng. Từ Thịnh này đã hành nghề y thuật suốt mấy chục năm, trong toàn bộ tỉnh Bắc, ai gặp tôi cũng đều phải cung kính. Ngay cả như vậy, tôi cũng không dám tự xưng thần y. Cậu, một tên nhóc danh, lại dám ngang ngược đến thế. Đồ phế vật. Chuyện đến nước này, tôi ngược lại muốn xem cậu còn giở trò gì nữa. Một đám ngu ngốc. Thần y mà tôi nói là thần thật sự. Ông nội, ông sao vậy? Ông đừng dọa cháu mà ông nội. Ông nội, loạn thế lòng người bất ổn, nguyện làm lương y cứu sinh linh. Trọng Cảnh giúp tôi. Trọng Cảnh tuân lệnh. Y thuật của cổ nhân nằm ở tâm, thuốc vào miệng bệnh trừ tận gốc. Người này y thuật trong tay, bệnh mãn tính chỉ trị ngọn không trị gốc. Nếu không có lòng nhân từ của người thầy thuốc, nói gì đến cứu người giúp đời. Ngài Lâm, ông nội tôi yên tâm đi, giao cho tôi. Lục kinh biện chứng, thanh trừ tà bệnh. Ông nội,
Ông nội, ông không sao chứ? Ông nội, Ngữ Âm, cô xem cô tìm bạn bè kiểu gì đây? Long lão mà có mệnh hệ gì? Cô gánh nổi trách nhiệm không? Ngậm miệng lại đi. Nhìn cho kỹ vào. Bi mẫn cứu thế, vô lượng kim châm. Đi. Triệu thần. Triệu hồi quy. Tán. Ông nội. Nhóc con, đây là yêu pháp gì vậy? Xem mày đã gây ra chuyện gì này. Tao nói cho mày biết, Long lão mà tắt thở, mày cứ trở xuống địa ngục chôn cùng đi. Trong cơ thể Long lão mất đi năng lượng, sớm đã khiến tâm mạch của Long lão bị tổn thương hoàn toàn rồi. Tôi chẳng qua chỉ là giúp ông ấy đẩy hết tử khí ra thôi. Tử khí? Nực cười, người còn chưa chữa khỏi, mày còn ở đây giả thần giả quỷ. Ngài Lâm, yên tâm đi, ông nội cô đã không sao rồi. Lâm Viêm, Long lão mà có chuyện gì, Cố Hằng tôi sẽ là người đầu tiên xử lý cậu. Từ Thiên Y, ông là Thiên Y số 1 tỉnh Bắc, được xưng là Bách Hoa Thánh Thủ. Ông hẳn là có cách nào khác có thể cứu Long lão. Ông mau ra tay đi, đừng để thằng nhóc thối tha này họa hại Long gia. Không phải tôi không muốn cứu, cậu cũng thấy đấy, cơ thể của Long lão trước đó không có gì đáng ngại lắm, nhưng kết quả này thì sao? Bị thằng nhóc này chữa như vậy, thật sự tôi cũng không có chút tự tin nào. Ông nói bậy, tôi thấy ông đúng là không biết xấu hổ. Số 1 thiên hạ hả? Long lão nếu được chữa khỏi, sao còn ra nông nỗi này? Ai biết mày giở cho gì? Người là do mày chữa, bây giờ chữa thành ra thế này, mày muốn tao tự thịnh gánh cái nồi này sao? Mày nằm mơ đi. Đúng vậy, Long lão vốn dĩ sắp không sao rồi, bây giờ bị cậu hại đến mức lại hôn mê bất tỉnh. Tôi thấy cậu chính là có ý đồ bất chính. Hôm nay tao sẽ thay Long ra dạy dỗ cho mày một bài học. Người đâu, trói nó lại cho tao. Ông nội, ông không sao rồi? Có chỗ nào không thoải mái không ông nội? Không sao rồi. Bây giờ ông cảm thấy toàn bộ cơ thể đều dễ chịu hơn rất nhiều rồi. Trước đây luôn cảm thấy lồng ngực như bị đè một tảng đá lớn, bây giờ cảm thấy trải ra 10 tuổi. Hơn nữa, không chỉ có vậy đâu. Ông nội, ông đứng dậy được rồi. Bây giờ, ông không chỉ cảm thấy chân mình đã tốt hơn, mà còn tinh lực cũng tốt hơn trước rất nhiều. Tôi cảm thấy mình lại có thể sống thêm 10 mấy năm nữa. Ông nội, ông nói gì vậy? Ông sống thêm 100 năm nữa cũng không thành vấn đề. Đúng, xem ra Long lão hồi phục rất nhanh. Tất cả là nhờ Từ Thiên Y cả. Nên làm mà. Chỉ cần Long lão không sao là tốt rồi. Mặc dù Từ Thiên Y vẫn chưa chữa khỏi bệnh, nhưng ngài có thể ra tay. Ân tình này, Long gia chúng tôi nhất định sẽ báo đáp ngài. Không phải, Long tiểu thư, cô nói vậy là có ý gì? Ý gì? Cô ấy nói y thuật của ông tuy chưa nhập môn, nhưng mặt lại rất dày, đang khen ông đấy. Cậu, Lâm Viêm, cậu nói vậy là có ý gì? Rõ ràng đây là công lao của Từ Thiên Y mà. Thật sao? Long lão thật sự là do ông ta cứu sao? Đương nhiên là tôi rồi. Long lão chính là do Từ Thiên Y chữa khỏi, nhưng tôi không ngờ ra mặt cậu lại dày đến thế. Cậu chỉ là gặp may đúng thời điểm mà thôi. Nếu trước đó không có Từ lão chữa trị, chỉ bằng thủ đoạn lừa gạt người của cậu, nói không chừng bây giờ Long lão đã không giữ được tính mạng rồi. Thú vị đấy. Nói như vậy, cậu rất tin tưởng vào y thuật của Từ Thiên Y, phải không? Đương nhiên rồi. Cố thiếu gia, cậu cho tôi ăn cái gì vậy? Không phải cậu khẳng định Long lão là do Từ Thiên Y cứu sao? Đây là thứ vừa lấy ra từ cơ thể Long lão, cái tử khí mà tôi tích tụ lại chưa phân tán. Nếu không muốn giống như Long lão, tử khí đi khắp cơ thể, thì cậu mau để Từ Thiên Y nhanh chóng cứu cậu đi. Cái này giống hệt triệu chứng bệnh của tôi lúc đó, y như đúc. Xem ra thật sự là ngài Lâm đã cứu tôi. Đa tạ ngài Lâm. Sao vậy Từ Thiên Y? Mau cứu đi chứ. Không phải ông tự xưng là Bách Hoa Thánh Thủ sao? Cứu thêm lần nữa, chắc không khó đâu nhỉ. Từ Thiên Y, mau cứu tôi. Cứu đi chứ. Đừng quên, một khi tử khí lan ra sẽ ăn mòn kinh mạch, càng kéo dài, chủ tử nhà ông sẽ biến thành phế nhân. Nếu không cứu được, tôi sẽ khiến ông biến thành giống như nó.
Lâm Viêm mau cứu tôi. Tôi cầu xin cậu đấy. Tôi dựa vào cái gì mà phải cứu chứ? Tôi chẳng qua chỉ là một phế nhân mà thôi. Tôi làm sao có thể so sánh với Từ Thiên Y được chứ? Ngài Lâm, ngài đừng trêu chọc tôi nữa. Tôi thừa nhận bệnh của Long lão căn bản là chưa chữa khỏi. Cầu xin ngài cứu cậu ta đi. Cố thiếu gia. Trời ơi, Từ Thiên Y ông ta vậy mà tự mình thừa nhận rồi. Không phải do ông ta chữa khỏi. Nói như vậy, xem ra bệnh này thật sự là do chàng trai trẻ này chữa khỏi. Thế hệ trẻ thật đáng nể. Cuối cùng cũng chịu thừa nhận rồi. Miệng đúng là kín thật. Từ Thiên Y, rốt cuộc là sao vậy? Từ Thiên Y, ông tốt nhất nên nói rõ cho tôi. Bệnh này ông không chữa khỏi. Tại sao lúc đó lại nói là ông chữa khỏi rồi? Long lão, tôi nói thật với ngài một câu nhé. Lúc đó tôi thấy ngài đã bệnh nguy kịch rồi. Với điều kiện y học hiện tại, căn bản không có cách nào chữa khỏi. Lúc đó tôi chỉ làm theo yêu cầu của cố thiếu gia, để ngài sống thêm được vài ngày. Chỉ cần đợi đến khi Long tiểu thư đưa cho cố thiếu gia. Cho cái gì? Nói. Ý của thiếu gia cố là chỉ cần giải quyết được ngài, thì đến lúc đó tất cả mọi thứ của Long gia đều là của bọn họ. Tôi cũng chỉ. Tiểu thư Long, tôi thừa nhận tôi sai rồi. Tôi thật sự biết mình sai rồi. Cầu xin cô cứu thiếu gia cố đi. Ngài Lâm, cầu xin ngài cứu thiếu gia cố đi. Nếu thiếu gia cố có mệnh hệ gì, nhà họ Cố sẽ lấy mạng tôi mất. Sẽ lấy mạng tôi mất. Ngài Lâm, việc xử lý mấy người này đều nghe theo anh. Thôi đi, tôi cũng không so đo với bọn họ nữa. Cho hắn uống thuốc này vào là sẽ ổn thôi. Cảm ơn ngài Lâm đã rộng lượng. Ân đức lớn lao của ngài Lâm, tôi Từ Thịnh xin ghi nhớ trong lòng. Cút đi. Nhanh lên. Ngài Lâm, hôm nay thật sự phải cảm ơn ngài. Nếu không thì cái mạng già này của tôi hôm nay đã bỏ lại đây rồi. Long lão, ông không cần khách sáo với tôi như vậy đâu. Chỉ là tiện tay giúp một chút thôi. Đối với tôi cũng không phải chuyện gì khó khăn. Ngài cứ thế để Cố Hằng và bọn họ đi như vậy, thật sự không sao chứ? Để bọn họ đi. Hy vọng vị đại thiếu gia Cố đó đừng quá khó chịu. Sau khi gặp phải tác dụng phụ của thuốc là được. Xin lỗi, hơi mất bình tĩnh một chút. Thực ra lần này đến đây là có một chuyện muốn xác nhận. Ngài Lâm đừng khách sáo. Mạng của tôi đều là do ngài ban cho. Ngài có lời gì cứ nói đi. Các người đã từng thấy thứ này chưa? Hòn đá này quen quá. Đúng rồi, là sợi dây chuyền đó. Dây chuyền. Chờ một chút, tôi đi lấy ngay. Đới tổng, ngài hư quá. Đới Phong, đây là công ty mà, ngài làm thế này người ta sẽ ngại lắm đó. Cả công ty này là của tôi, không có lại của tôi. Không ai được phép làm phiền chúng ta. Em cứ yên tâm đi bảo bối. Ai vậy? Kẻ nào không có mắt dám phá hỏng chuyện riêng của lão tử? Đại ca, hóa ra là thằng em tốt của tôi. Hôm nay sao lại có thời gian đến chỗ anh vậy? Bây giờ em đang có một dự án 20 tỷ. Không biết anh có hứng thú không? 20 tỷ. Đới tổng, ngài làm em đau. Cút ra ngoài. Không thấy đang nói chuyện chính sao? Chủ em, chuyện em nói là thật chứ? Đương nhiên là thật rồi. Bây giờ dự án này đang nằm trong tay Thẩm gia, nhà họ Thẩm. Hóa ra không phải dự án của cậu. Vậy mà cậu còn bảo tôi đi đàm phán. Anh trai tốt của tôi ơi, bây giờ cả Hải Thành này, ngoài đấy ra chúng ta ra, còn ai có thể nuốt trôi dự án 20 tỷ này chứ? Mặc dù nói dự án này đang nằm trong tay Thẩm gia, nhưng chắc hẳn bọn họ không có đủ vốn khởi động phải không? Lúc này, đại ca, anh đi đàm phán hợp tác với bọn họ. Đến lúc đó, danh lợi song toàn. Em nghe nói tiểu thư Thẩm gia kia trông cũng không tệ. Được, vậy cứ thế đi nhé. Em sẽ làm mối cho anh. Đợi sau khi mọi chuyện xong xuôi, anh giúp em nói vài lời tốt đẹp trước mặt bố là được. Vậy cứ quyết định thế nhé. Thế nào, có phải cái này không? Đúng vậy, chính là cái này. Nhưng sao cái này không có độ bóng? Có lẽ là do ở với con người lâu rồi. Cô Long, xin hỏi, cái này có thể cho tôi không? Cái này
Sao không tiện hả? Không, ngài Lâm, ngài hiểu lầm rồi. Nếu ngài muốn thì cứ lấy đi. Chỉ là những thứ như thế này. Trước đây tổng cộng có 2 viên. Không biết có phải là rất quan trọng đối với ngài Lâm không? Cô nói gì? 2 viên. Ai? Hai người vào nhà trước đi. Mày chính là Lâm Viêm. Mày là người của Minh Điện. Đúng vậy. Không ngờ tiểu tử nhà họ Lâm năm đó lại còn sống. Năm đó chẳng lẽ mày cũng tham gia vào cuộc đại loạn nhà họ Lâm năm đó? Hơn cả tham gia. Cho đến bây giờ tao vẫn còn nhớ biểu cảm của bố mẹ mày khi bị thảm sát dưới lưỡi hái của tao. Thật khiến người ta hoài niệm. Là mày đã lấy mạng bố mẹ tao. Nếu lúc đó không phải bố mẹ mày liều mạng giữ chân tao, tao đã tự tay kết liễu mày rồi. Sao cũng không ngờ tới đứa tạp chủng được 2 kẻ đó liều mạng cứu sống lại còn chạy về đây chịu trận nhỉ. Mày chán sống rồi. Thần binh thiên tướng nhập linh thể ta, trợ trận sát phạt. Tiểu tử, chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Tao khuyên mày ngoan ngoãn giao đồ ra đây. Tao đảm bảo sẽ cho mày ra đi nhẹ nhàng hơn. Bớt nói nhảm đi. Vậy thì xem mày có bản lĩnh này không đã. Tao khác với con đàn bà lẳng lơ kia. Nếu đã chán sống, vậy thì đoàn tụ với bố mẹ mày đi. Cung thỉnh bát tướng đại đạo Thế Tôn, cứu chúng sinh diệt luân hồi. Cái gì? Lại là thượng thân? Bây giờ mới biết sao? Hơi muộn rồi. Năm đó mày lấy mạng cha mẹ tao, hại nhà họ Lâm tao. Mối thù sâu như biển máu này không đội trời chung. Tao đã nói rồi. Món nợ này tao nhất định sẽ đòi lại. Như Lai, trấn áp cho tôi. Như Lai tuân lệnh. Vô tổng sở lai, diệt vô sở khứ. Tiêu trừ tội chứng, bất đoạn ác đạo. Luân hồi trưởng. Chiến thắng cuối cùng nhất định thuộc về Minh Điện chúng ta. Là bùa thế mạng. Bùa thế mạng. Khốn nạn. Chỉ là một hóa thân bằng phép. Người của Minh Điện đều nhát cái như vậy sao? Có lẽ hắn chỉ là để thăm dò chúng ta. Vừa nãy không phải nói còn có một người khác nữa sao? Chắc hẳn là Minh Hoàng. Chúng ta phải nhanh chóng hành động. Phải tìm được những phong thần lạnh khác. Không thể để chúng rơi vào tay người của Minh Điện. Nếu không thì tam giới sẽ đại loạn. Minh Điện, tôi nhất định sẽ khiến các người phải trả giá. Anh ơi, em nhớ anh lắm. Tuyết Nhi, là Tuyết Nhi. Tuyết Nhi em ở đâu? Sao vậy? Tại sao đột nhiên lại thế này? Tôi đã nhìn thấy em gái tôi rồi. Em ấy vẫn còn sống, nhưng tôi lại không thể tìm được vị trí của em ấy. Xem ra Long Gia nói không sai. Mảnh còn lại đang ở trong nhà đấu giá. Nhưng mảnh trên người em gái cậu dường như có một loại cấm chế nào đó. Khi cố gắng tìm kiếm sẽ bị phản vệ. Nhưng may mắn là bây giờ đã biết em gái tôi còn sống. Đợi chúng ta lấy được mảnh phong thần lạnh còn lại, chắc là có thể dò tìm được vị trí cụ thể của em gái cậu. Cậu yên tâm đi, chúng tôi nhất định sẽ cứu được em gái cậu. Tuyết Nhi, anh nhất định sẽ tìm thấy em. 5 năm nay em đã chịu khổ rồi. Đáng ghét. Lẽ nào cả Hải Thành không có một ai sẵn sàng hợp tác với chúng ta sao? Nếu điều này xảy ra trước khi dự án khởi động, việc chuẩn bị vốn không đủ, thì 20 tỷ đó sẽ đổ sông đổ bể. Thẩm tổng, sao lại cau mày ủ rũ thế?
Lâm Vũ Thiên, anh đến làm gì vậy? Đương nhiên là đến để bàn chuyện hợp tác với cô rồi. Bàn chuyện hợp tác? Tôi không phải đã nói với anh rồi sao? Thẩm gia chúng tôi không thể nào hợp tác với Lâm gia các anh được. Hơn nữa, giữa chúng ta cũng không thể nào có bất kỳ mối quan hệ nào. Lần này tôi không phải đại diện cho Lâm gia đến nói chuyện với cô, mà là đối gia. Thỏa thuận đầu tư của tập đoàn Khai Nguyên. Đây là điều kiện mà đối gia đưa ra. Họ sẵn sàng giúp Thẩm gia các cô chi trả 100% vốn khởi động ban đầu. Hơn nữa lợi nhuận sau này chia năm ăn năm. 100% lợi nhuận chia năm ăn năm. Còn có chuyện tốt như vậy sao? Không tin thì cô có thể tự mình xem đi. Vậy thì họ có điều kiện gì không? Đương nhiên là có rồi. Chính là cần Thẩm tiểu thư đây đích thân đến công ty của họ một chuyến. Đích thân đi. Dù sao, cơ hội cũng đã đưa đến cho cô rồi. Đi hay không là tùy vào Thẩm tiểu thư đây. Xin cáo từ. Đến nước này rồi, cũng chỉ còn cách này thôi. Long lão, mấy ngày nay đa tạ sự đón tiếp của ông. Ông cứ nghỉ ngơi cho tốt đi, tôi xin phép về Hải Thành trước đây. Ngài Lâm khách sáo rồi. Đây đều là những gì chúng tôi nên làm. Hơn nữa, tiệc tiếp đón sắp được tổ chức rồi. Đến lúc đó Long gia chúng tôi nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của ngài Lâm. Làm phiền rồi. Alo. Cái gì cơ? Lập tức thông báo cho Hải lão, nếu Thẩm Mặc xảy ra dù chỉ một chút vấn đề, tôi sẽ hỏi tội các người. Mời vào. Đới thiếu, Thẩm tiểu thư đến rồi. Mau, mời Thẩm tiểu thư vào đi. Cô Thẩm, mời cô ngồi. Mọi người đều nói cô Thẩm là một người đẹp hiếm có. Hôm nay, tôi thấy nó thực sự xứng đáng với danh tiếng của nó. Sếp Đới, chúng ta bàn chuyện hợp tác đi. Được. Nhưng không cần phải vội. Về hợp đồng, chúng ta sẽ nói sau. Hôm nay, tôi chủ yếu muốn nắm bắt cơ hội này để hiểu rõ hơn về cô. Tôi hiểu rồi. Chúng ta đều ở đây để hợp tác. Nếu ông với Thẩm gia tôi có vấn đề gì không hiểu, chỉ cần hỏi tôi trực tiếp, tôi sẽ không giấu giếm gì hết. Tôi thì muốn nghe xem Thẩm gia các người có thể mang lại điều gì cho nhà Đới chúng tôi. Nếu Đới gia có thể hợp tác cùng Thẩm gia, ông sẽ nhận được dự án phát triển Tây Thành, một nửa quyền hợp đồng, lợi nhuận tự nhiên được chia đôi. Tất cả những điều này đều có trong hợp đồng. Cô Thẩm, không lẽ cô chỉ có chút thành ý này thôi sao? Ý ông là gì? Đây không phải là tất cả yêu cầu mà ông đưa ra sao? Có vẻ như cô chưa hiểu ý tôi rồi. Vậy thì tôi sẽ nói đơn giản thôi. Nghĩa là tôi đã giúp cô, thì có phải cô cũng nên báo đáp tôi cái gì đó chứ? Tôi vẫn chưa hiểu rõ ý ông muốn nói. Cái này, chúng ta cứ làm theo hợp đồng thôi. Cô Thẩm của tôi ơi, trước giờ cô vẫn luôn đàm phán hợp đồng như vậy hả? Cô xem đi, gia tộc Đới chúng tôi sẽ đảm nhận toàn bộ 100% khoản đầu tư giai đoạn đầu. Còn lợi nhuận, tôi sẽ cho cô một nửa. Nói thật, các người được hưởng lợi to như vậy, cô không nên cho tôi chút lợi ích gì sao? Ví dụ, sử dụng điểm mạnh của cô làm tôi vui vẻ. Đới tổng, tôi đến đây để bàn chuyện hợp tác với ông, không phải đến để tìm ông làm chuyện xấu hổ. Xấu hổ? Đừng nói những lời khó nghe vậy chứ. Đây là kinh doanh, mỗi bên đều có lợi, đúng không? Miễn là cô làm tôi thoải mái. Tôi hứa, cô không cần phải lo lắng về dự án này. Và gia đình Thẩm của cô sẽ trở thành gia đình hạng nhất ở Hải Thành. Có vẻ như Đới tổng không thực sự muốn hợp tác. Nếu đã như vậy,
Sự hợp tác của chúng ta kết thúc tại đây. Ông muốn làm gì? Tôi là chủ tịch của tập đoàn Phương Thịnh. Không một ai trong Hải Thành dám từ chối tôi. Cô nghĩ nơi này là nơi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi hả? Tôi nghe nói ông chồng nhà cô suốt 5 năm đều chưa từng chạm vào cô. Chắc hẳn cô đang cô đơn lắm. Hôm nay, hãy để tôi thỏa mãn cô. Hãy để tôi đi. Cái loại đê tiện này. Cô là... Cô Thẩm, cô ổn chứ? Thuộc hạ đến cứu giá muộn, mong cô Thẩm tha tội, tôi không sao. Chuyện này là sao? Hải lão, sao lại với Thẩm gia? Ai đã để bản kế hoạch dự án ở đây? Bảng kế hoạch hạng mục. Ông ăn gan hùm mật báo rồi sao? Ngay cả dự án tôi giao cho Thẩm gia, ông cũng dám nuốt. Nhà họ Đới các người càng ngày càng không coi tôi ra gì rồi. Oan uổng quá, Hải lão, tôi thật sự không biết đó là của ngài giao cho Thẩm gia. Nếu tôi biết đó là dự án ngài giao cho Thẩm gia, ngài cho tôi 100 cái gan, tôi cũng không dám làm can. Hơn nữa, tôi chỉ bàn chuyện hợp tác với họ, tuyệt đối không có ý định nuốt riêng. Bàn chuyện hợp tác? Bàn chuyện hợp tác cần phải bắt nạt cô Thẩm như vậy sao? Ông có biết cô ấy thuộc về vị đại nhân kia không? Đụng vào cô ấy, ông đúng là chán sống. Tôi sai rồi, tôi thật sự biết sai rồi. Tôi có mắt không thấy Thái Sơn, tôi có mắt không tròng, xin tha cho tôi đi. Anh ấy nói không sai, là tôi đến tìm anh ấy, bàn chuyện hợp tác, các người đừng đánh nữa. Đánh nữa anh ấy sẽ mất mạng. Loại người như vậy, cho dù đánh thê thảm cũng không đáng tiếc. Cô Thẩm, làm ơn giúp tôi cầu xin một chút đi. Vừa nãy là tôi quá đường đột. Tôi thật sự biết sai rồi. Cô bảo họ tha cho tôi được không? Cô Thẩm, im miệng. Không có phần cho ông nói. Cô Thẩm, dự án này trị giá 20 tỷ này, sao cô lại phải hợp tác với công ty khác? Vốn khởi động của dự án này đã cần 4 đến 5 tỷ. Với thực lực hiện tại của Thẩm gia chúng tôi, thật sự không đủ để chống đỡ. Là bất đắc dĩ, chỉ đành hợp tác với anh ấy. Thì ra là vậy. Là tôi đã suy nghĩ không chu đáo. Thư ký Trương. Cô Thẩm, đây là thẻ đen chí tôn của tập đoàn Khai Nguyên chúng tôi. Có nó rồi, cô có thể tùy ý điều động mọi tài sản của tập đoàn chúng tôi. Sau này, không cần phải lo lắng về vấn đề tiền bạc nữa. Sao như vậy được? Dự án này vốn là ngài cho chúng tôi, bây giờ lại cho chúng tôi tiền vốn nữa. Tuyệt đối không được. Cô Thẩm, xin nhận lấy đi. Cô nhận lấy tấm thẻ này, tôi cũng dễ ăn nói hơn. Không, tuyệt đối không được. Nếu ngài chỉ để truyền lời, thì phiền truyền giúp tôi lời cảm ơn đến vị thần vương kia là được. Chuyện tiền bạc tôi sẽ tự mình nghĩ cách. Tôi sẽ lo. Khoản chi phí này Đới gia chúng tôi sẽ chi, cung cấp miễn phí. Ông lại muốn giở trò gì nữa đây? Cô Thẩm, tôi không có ý gì khác, chỉ là khoản chi phí này thôi. Xin cô cho tôi một cơ hội, chúng tôi cung cấp miễn phí. Chỉ mong đại nhân rộng lượng, không chấp tiểu nhân. Xin tha cho tôi một lần. Tôi thấy làm như vậy cũng không phải là không được. Cô Thẩm, cô thử cân nhắc xem sao. Theo tôi thấy, phế bỏ hắn mới tốt. Đừng, chỉ là 5 tỷ còn con. Chẳng qua chỉ là chuyện, một câu nói của chủ nhân mà thôi. Thật sự là tôi muốn bồi thường một chút mà. Cô Thẩm ơi, cô tha cho tôi đi. Lần này cô tha cho tôi đi. Sau này tôi sẽ làm trâu làm ngựa cho cô. 5 tỷ. Dự án kết thúc tôi sẽ trả lại ông. Cô Thẩm, tôi đưa cô về. Coi như tiểu tử ông may mắn. Nhớ kỹ, 5 tỷ, dám thiếu một xu, tôi sẽ cho Đới gia các người biến mất hoàn toàn. Cô ấy thật sự nói như vậy sao? Vâng, ngài Lâm. Cô Thẩm đặc biệt nhấn mạnh, cô ấy sẽ không bị tiền bạc mua chuộc so với những cô gái thế tục kia. Ngài Lâm, ngài có người vợ như vậy, thật sự là phúc khí lớn. Quả không hổ là người mà Lâm Viêm tôi nhìn trúng. Tuy nhiên, ông vừa nói, lần này người nói cho ông biết Thẩm Mặc sẽ gặp nguy hiểm, cũng là người Đới gia. Vâng. Thú vị.
Người càng tự cho mình thông minh, kết cục chỉ càng thảm hơn. Được rồi, ông đi chuẩn bị chuyện yến tiệc trước đi. Tôi thật sự rất mong chờ biểu cảm của họ trong yến tiệc. Vâng. Nới Đại Đông, cái thằng nhóc thối tha nhà mày, sao ngay cả một người phụ nữ cũng không giải quyết được, lại còn chọc giận Hải lão. Rốt cuộc là sao? Chuyện này ba thật sự không thể trách con được. Con cũng vì nghĩ cho Đới gia thôi. Ba nghĩ xem, nếu như Đới gia chúng ta cũng có thể lấy được dự án 20 tỷ kia, thì đối với địa vị của Đới gia ở Hải Thành là vô cùng có lợi. Hơn nữa, con cũng không biết cái nhà họ Thẩm nhỏ bé kia sao họ lại có thể liên quan đến Hải lão. Tôi không có đứa con trai vô dụng như mày, khiến Đới gia chúng ta mất trắng 5 tỷ. Hơn nữa, đây còn chưa phải là quan trọng nhất. Hải lão lần này ở Hải Thành tổ chức một buổi tiệc tiếp đón, nghe nói là để nghênh đón một nhân vật lớn nào đó. Vốn dĩ Đới gia chúng ta biết đâu đấy, rất có thể nhân cơ hội lần này một bước lên trời. Nhưng bây giờ thì sao? Đều bị thằng nhóc nhà mày phá hỏng hết rồi. Bố ơi, chuyện này thật sự không thể trách con được. Bố, chuyện này bố đừng trách anh cả nữa. Nếu trách thì trách con. Lúc đó đáng lẽ nên dặn dò anh cả nhiều hơn. Hoặc là nói, chuyện này đáng lẽ nên để con đi làm. Như vậy thì không những có thể lấy được dự án này, biết đâu còn có thể thông qua Thẩm gia để quen biết Hải lão và những người khác nữa. Mày đã biết từ sớm rồi đúng không? Mày có phải là cố ý để tao tiếp cận Thẩm gia, rồi sau đó tao đắc tội với Hải lão kia? Có phải là như vậy đúng không? Anh cả, anh không thể nói như vậy được. Em có lòng tốt giới thiệu dự án cho anh, ai biết anh lại có ý đồ bất chính đối với cô cả Thẩm gia kia chứ. Nếu anh chịu khó hợp tác tốt với người ta thì đâu có chuyện ngày hôm nay. Bản thân anh không được thì đừng đổ lỗi lên đầu em. Anh làm loạn vô lý trước mặt bố, nếu đồn ra ngoài, nhà họ Đới chúng ta sẽ bị người ta cười chê mất. Đới Một Bạch mày, đủ rồi. Hai anh em cãi nhau như vậy, đồn ra ngoài còn ra thể thống gì nữa? Một Bạch, bố, nhà họ Đới chúng ta có được thành tựu ngày hôm nay, công lao của con là lớn nhất. Mà con cũng thông minh hơn cả anh con. Chuyện này hay là con nghĩ cách xem sao? Làm thế nào là tốt nhất? Bố, chuyện này thì bố không cần lo lắng. Lại đây. Lại đây nào. Đây là... Đúng vậy, cái này là thiệp mời dự tiệc của Hải lão tổ chức ngày mai. Con đã nhờ người giúp chúng ta có được tư cách tham dự rồi. Còn cái này nữa. Cái này là món gốm thiên hoàng mà con khó khăn lắm mới có được. Cả Hải Thành, thậm chí cả Bắc Tỉnh đều là bảo vật hiếm thấy. Đến lúc đó trực tiếp dâng cái này cho tiểu thư Thẩm, sau đó rồi bảo anh cả quỳ xuống lại cô ấy một lại để xin lỗi. Chắc hẳn chuyện này chắc sẽ được giải quyết ổn thỏa. Mày bảo tao quỳ gối trước một người phụ nữ ở trước mặt bao nhiêu người như vậy? Bố ơi, nó cố tình đấy bố. Đủ rồi. Đới Phong, xem con bây giờ ra thể thống gì? Là gia chủ tương lai của Đới gia, con có thể học hỏi em trai một chút không? Nếu không, sau này làm sao lãnh đạo Đới gia chúng ta đây? Không phải bố ơi, bố xem chuyện gia chủ sau này có thể thông qua hình thức tuyển chọn để quyết định không? Đới Phong là anh cả của con, anh ấy có chỗ nào làm không đúng, còn làm em trai nên kịp thời giúp đỡ giải quyết. Chỉ khi hai anh em các con đồng lòng hiệp lực, Đới gia chúng ta mới có thể đi xa hơn. Còn về chuyện gia chủ Đới gia, con không cần quá băn khoăn. Nhưng bố ơi, thôi được rồi, hôm nay đến đây thôi. Con về nghỉ sớm đi. Bố và anh con còn có vài chuyện cần dặn dò. Vâng. Vậy con đi trước đây. Về đi. Con nói nó chính là cái thứ con hoang của Đới gia chúng ta nhặt về, con muốn tranh giành vị trí gia chủ với con miếng ăn cho nó đã là ban ơn rồi. Thôi đi, cái thứ vô dụng nhà con. Những chuyện phiền phức này cứ giao cho nó đi giải quyết. Ngoài ra, con còn phải giúp bố chuẩn bị vài thứ.
Bấy nhiêu năm qua, hóa ra đời gia luôn coi tôi như một con chó. Hèn gì lão già đó luôn không nhận tôi. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Đới thiếu, chẳng lẽ chúng ta thật sự chỉ biết trơ mắt nhìn cái tên Đới Phong đắc thế sao? Bao nhiêu năm nay tôi đã dốc hết sức vì Đới gia. Nếu họ đã bất nghĩa trước thì đừng trách tôi bất nhân. Anh Đới, chỉ cần em ra tay, cả Đới gia sẽ là của anh. Thiệp mời thật là tốt quá rồi. Không ngờ nha, Tiểu Mặc nhà chúng ta nha, được đại nhân vật để mắt tới rồi. Nhà họ Thẩm chúng ta nha, ngày bay cao vươn xa, sắp tới rồi. Lúc tham gia tiệc phải thể hiện thật tốt nha. Đúng vậy, chỉ riêng dự án 20 tỷ kia và vả mặt Đới ra hai chuyện này, bây giờ ít nhất cả Hải Thành không một ai dám đối đầu với Thẩm gia chúng ta nữa. Bố mẹ, không có gì đáng vui cả. Bất kể vị đại nhân vật trong miệng bố mẹ có thích con hay không, con cũng sẽ không chấp nhận anh ta. Tiểu Mặc, con nói gì vậy? Đó là người mà ngay cả Hải lão cũng phải nghe lạnh. Đó là phúc khí con tu 8 đời mới có được. Có gì không tốt chứ? Con vẫn chưa quên cái thằng nhóc nhà họ Lâm đó sao? Ba nói cho con biết, chuyện này tuyệt đối không thể. Thằng nhóc đó bây giờ còn lo thân mình không xong, ở cùng với Thẩm gia chúng ta sẽ làm liên lụy đến Thẩm gia chúng ta. Thôi được rồi bố, đừng lo cho con nữa. Chuyện của con sẽ tự quyết định. Lâm Viêm, cậu đến nhà chúng tôi làm gì? Cút đi, nhà chúng tôi không chào đón cậu. Chờ một chút. Mẹ, cứ để anh ấy vào đi. Tôi không phải đã đưa tiền cho anh rồi sao? Anh đến làm gì? Không phải là chê tiền ít, lại đến đòi tiền nữa chứ gì? Tôi đến thăm vợ tôi. Có gì không đúng sao? Cậu cũng xứng gọi như vậy sao? Có biết Tiểu Mặc nhà chúng tôi đã được đại nhân vật ở Bắc tỉnh để mắt tới rồi không? Còn cho chúng tôi dự án 20 tỷ nữa. Nhà họ Thẩm chúng tôi sắp bay cao vươn xa rồi. Cậu một kẻ phế vật vô quyền vô thế. Đừng nói là bây giờ, ngay cả trước đây nhà họ Lâm các người con cũng không xứng với con gái nhà tôi. Đủ rồi mẹ, đừng nói nữa. Vậy nếu tôi nói tôi chính là vị đại nhân vật mà các người nói đến thì sao? Chỉ dựa vào cậu sao? Cậu cũng không tự cân nhắc bản thân mình đi. Được mấy cân mấy lạng. Cậu là vị đại nhân vật đó, vậy tôi còn là đương kim quốc chủ nữa kìa. Lâm Viêm, rốt cuộc anh đến đây làm gì vậy? Tôi chỉ muốn vợ tôi trở thành người tỏa sáng nhất trong bữa tiệc mà thôi. Xin chào cô Thẩm. Đây là 6 bộ lễ phục cao cấp mà Hải lão đã chuẩn bị cho cô. Mỗi bộ đều trị giá hơn 50 triệu. Xin ngài nhận lấy trước đã, rồi tự mình chọn lựa. Cái gì? 50 triệu? Nếu mỗi bộ đều là 50 triệu, vậy 6 bộ. Hải lão thật sự quá chu đáo rồi. Xin hãy thay chúng tôi cảm ơn Hải lão thật nhiều. Không có gì, chúng tôi cũng nghe theo lời ngài Lâm. Ngài Lâm. Thì ra là vậy. Không ngờ dưới trướng Hải lão còn có một thuộc hạ khẩu khí lớn như vậy. Tôi dưới trướng Hải lão. Phải đó. Không thì 5 năm nay sao cậu dám quay về? Thì ra là tìm được chỗ dựa rồi. Coi như cậu vẫn còn chút tác dụng, nhưng mà cậu phải hầu hạ Tiểu Mặc nhà chúng tôi cho thật tốt. Đến lúc đó Tiểu Mặc nhà chúng tôi sẽ nói vài lời tốt đẹp với vị đại nhân vật kia. Thật là vô tri. Cậu mắng ai đấy? Hãy nói chuyện tôn trọng một chút, bằng không cậu sẽ không có kết cục tốt đâu. Lâm Viêm, lời mẹ nói là thật sao? Có phải thật hay không? Ngày mai em đến bữa tiệc xem thử, chẳng phải sẽ biết sao. Được rồi, đồ anh cũng đã đưa đến rồi.
Anh không làm phiền thêm nữa. Hẹn gặp lại ở bữa tiệc. Lâm Viêm, 5 năm nay anh thay đổi nhiều quá. Em cảm giác mình sắp không nhìn thấu anh nữa rồi. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Tiệt Thần Vương. Là Tiệt Thần Vương. Tiểu Mặc, tối nay có một vị đại nhân vật sẽ đến. Con phải thể hiện thật tốt đấy. Phải đó Tiểu Mặc. Cho dù con thật sự không thích, cũng đừng chọc giận ngài ấy. Trước mặt ngài ấy, chúng ta còn chẳng là cái thá gì. Nếu đắc tội với ngài ấy, nhà họ Thẩm chúng ta sẽ xong đời. Yên tâm đi, con biết chừng mực mà. Đây chẳng phải là đại tiểu thư Thẩm sao? Lâm Vũ Thiên. Tiểu thư Thẩm ăn mặc thế này cũng không tệ nhỉ. Tôi thấy đấy, hôm nay cả bữa tiệc này không ai có thể sánh bằng tiểu thư Thẩm cả. Cô đây là quyết tâm phải có được rồi. Anh nói vậy là ý gì? Tiểu thư Thẩm đừng giả vờ nữa. Nếu thật sự được vị đại nhân vật kia để mắt tới, đừng quên nhà họ Lâm nhé. Sau này nhà họ Lâm còn trông cậy vào cô nâng đỡ nhiều đấy. Đừng lấy cái suy nghĩ nhỏ nhen của anh ra làm tôi ghê tởm. Chuyện của tôi còn chưa đến lượt anh phải bận tâm đâu, biết chưa? Này Tiểu Mặc. Tiểu Mặc, còn đợi ba mẹ với. Kiêu ngạo cái gì mà kiêu ngạo. Đợi khi cô bị vị đại nhân vật kia chơi chán rồi, xem tôi dạy dỗ cô thế nào. Rất tốt. Hôm nay thằng nhóc đới Mộc Bạch không đến, thật là trời giúp ta mà. Hôm nay con phải thể hiện thật tốt. Tương lai của đới gia chúng ta sau này sẽ hoàn toàn dựa vào con đấy. Vâng bố. Chắc hẳn cô là tiểu thư Thẩm nhỉ? Chăm nghe không bằng một thấy. Dáng vẻ động lòng người thế này, e rằng ngay cả thần tiên gặp cũng phải bị cô mê hoặc thôi. Ngài là? Xin lỗi cô Thẩm, vẫn chưa kịp giới thiệu bản thân. Tôi là gia chủ hiện tại của đới gia, đới Đại Đồng. Trước đây con trai tôi đã gây ra một số chuyện không vui với cô Thẩm. Cũng nhờ có cô Thẩm đã giơ cao đánh khẽ. Đới Phong, cô Thẩm, chúng ta lại gặp nhau rồi. Chuyện lần trước thật sự rất xin lỗi. Thằng nhóc này chẳng hiểu chuyện gì cả, đã mạo phạm cô Thẩm. Tôi ở đây này, xin lỗi cô Thẩm một tiếng. Chén rượu này tôi xin uống trước để tỏ lòng kính trọng. Ngài không cần khách sáo như vậy. Nhà họ Thẩm chúng tôi vẫn còn nợ các ngài 5 tỷ mà. Nếu cô nói là nợ thì đó là cô quá khách sáo rồi. 5 tỷ đó cứ coi như là món quà bồi thường chúng tôi tặng cho cô Thẩm. Ngoài ra hôm nay chúng tôi còn mang theo một món quà tặng cô. Đồ đâu? Đây này. Cô Thẩm, một chút tấm lòng không đáng kể, mong cô Thẩm đừng chê. Đây là, cái này gọi là Thiên Hoàng Từ, trị giá 2 tỷ. Cả Hải Thanh, thậm chí là Bắc Tỉnh của chúng ta cũng là bảo vật hiếm thấy. Chúng tôi tặng nó cho cô Thẩm, vẫn hy vọng cô Thẩm đừng vì một chút chuyện không vui trong quá khứ mà ảnh hưởng đến hòa khí. Trời ơi, 2 tỷ sao? Món đồ này còn đắt hơn cả một Thẩm gia chúng ta. Ngoài ra chúng tôi còn đặc biệt vì cô Thẩm chuẩn bị một món quà nữa. Vòng Long Phượng. Nó được chế tác từ hàn ngọc cực phẩm. 100 tấn hàn ngọc mới ra được một đôi vòng như thế này. Ý nghĩa của nó là trường trường cửu cửu, bách niên hòa hợp. Đới lão, ý tốt của ông tôi xin nhận, nhưng chiếc vòng này tôi không thể nhận. Đừng mà cô Thẩm, đây là món quà hôm nay tôi đã cẩn thận chọn cho cô và vị đại nhân kia. Mặc dù đối với vị đại nhân kia mà nói chẳng là gì cả, nhưng dù sao đi nữa, đây cũng là chút tấm lòng của đới gia chúng tôi, phải không? Tôi nói không cần thì là không cần, còn muốn tôi nói lại lần nữa sao? Đới lão có ý tốt như vậy, từ chối thế này e rằng không hay lắm. Tiểu Mặc, xem ra bộ quần áo này rất hợp với em.
Người phụ nữ của anh phải rực rỡ chói mắt như thế này. Bỏ cái tay bẩn thỉu của cậu ra. Tiểu Mặc cũng là người cậu có thể chạm vào sao? Mẹ, thằng nhóc này là ai vậy? Dám càn rỡ như thế, ngay cả cô Thẩm cũng dám bất kính. Đúng là chán sống. Anh ta chính là một tên sát nhân, một tên điên. Không ngờ mày thật sự dám đến đấy. Em trai, anh, một tội nhân của nhà họ Lâm cũng dám đến. Tôi có gì mà không dám. Đúng là anh trai tốt của tôi. Cái gì? Chẳng lẽ hắn chính là Lâm Viêm, đại thiếu gia nhà họ Lâm năm đó sao? Thật sao? Chính là người đó, 5 năm trước phát điên làm loạn nhà họ Lâm. Tên sát nhân đã ra tay với ba mẹ rồi sao? Không thể nào. Cậu là Lâm Viêm, ngồi không đổi họ, đi không đổi tên. Sao vậy? Ông cụ đới. Chuyện 5 năm trước quên nhanh thế sao? Cậu nói gì? Tôi không hiểu. Không sao. Hôm nay tôi sẽ cho mỗi người có mặt ở đây đều phải mở to mắt nhìn cho rõ. Lâm Viêm này làm thế nào từng chút một lấy lại những thứ đã mất của mình. 5 năm qua em vất vả rồi. Từ giờ để anh bảo vệ em. Lâm Viêm, anh có biết mình đang làm gì không? Vị trí đó chính là Hải lão chuẩn bị cho vị nhân vật quan trọng của hôm nay đấy. Anh ngồi lên đó, chẳng phải là muốn đi vào đường cùng sao? Lâm Viêm, anh làm gì vậy? Mau xuống đi. Lát nữa Hải lão đến sẽ trách tội anh đấy. Đúng vậy. Thằng nhóc thối, còn không mau cút xuống. Đừng tưởng theo sau Hải lão là có chút bản lĩnh. Chỗ đó không phải là nơi anh được ngồi. Vị đại nhân vật mà các người nói chẳng phải là tôi sao? Nực cười. Anh chỉ là một tên chó săn thôi. Anh có biết bữa tiệc hôm nay danh nhân các giới ở Hải Thành tề tựu đông đủ chính là để được chiêm ngưỡng chân dung của vị đại nhân vật kia. Hơn nữa, anh cũng không nhìn xem ai có mặt ở đây mà không có thân phận cao quý hơn anh. Anh còn dám tự tiện ngồi vào vị trí đó. Tôi nói cho anh biết, hôm nay dù Hải lão có chống lưng cho anh cũng không còn đường lui. Nghe nói vị nhân vật lần này đến chính là thần vương vô thượng trấn giữ thần điện. Trên vạn người, đừng nói Hải Thành, ngay cả toàn bộ Bắc tỉnh, trước mặt vị nhân vật này cũng chỉ là một lũ kiến hôi, chẳng phải sao? Hơn nữa nghe nói vị đại nhân kia tổ chức bữa tiệc ở Hải Thành chính là để có được sự yêu mến của tiểu thư Thẩm. Bây giờ thằng nhóc này gớp mất phong thái của vị đại nhân kia, lại còn mạo phạm tiểu thư Thẩm, e rằng không sống nổi rồi. Vậy sao? Vậy các người đi hỏi Hải lão xem, nếu hôm nay bữa tiệc này tôi không đến được, ông ấy còn có thể tổ chức tiếp không? Ghê thật. Xem ra 5 năm qua đầu óc của anh vẫn chưa chữa khỏi. Thằng nhóc này đúng là bùn nhão không trát được tường. Thẩm Mặc, mau chóng cắt đứt quan hệ với thằng nhóc thối này đi. Nếu để vị đại nhân vật kia biết được, chúng ta đều xong đời rồi. Lâm Viêm, anh mau xuống đi, lát nữa không kịp đâu. Anh làm thế này sẽ tỏi đấy. Tiểu Mặc, xem ra em vẫn quan tâm anh, nhưng em yên tâm, hôm nay ở đây không ai trong số họ có thể động vào anh. Các người có mặt ở đây đều là rác rưởi. Cậu, mày, các người muốn lấy việc đè bẹp tôi làm vinh quang sao? Xin lỗi nha. Tất cả mọi người có mặt ở đây, các người đều chưa đủ tư cách. Nhìn khắp cả Hải Thành 3.240.000 km², anh là người duy nhất không sợ mất mạng hả? Dám chống lại thế lực tối cao, tôi sẽ cho anh tọa nguyện. Người đâu? Trói người này lại mang xuống. Hôm nay ta phải giúp Hải lão loại bỏ cái thứ tai họa này. Mau, người đâu? Nhà họ Đới chúng tôi cũng phải góp một tay. Dừng tay, tôi xem ai dám. Tiểu Mặc, con làm gì vậy? Con đừng hồ đồ. Tiểu Mặc, mau quay về đây. Thẩm tiểu thư, cô đây là ý gì?
Chẳng lẽ cô muốn bao che cho tên khốn này sao? Anh ấy không cố ý. Tôi đi nói chuyện với anh ấy. Lâm Viêm, nghe lời em đi. Anh mau xuống đi, anh như vậy sẽ mất mạng đấy. Không ngờ đấy, ngay cả khi đã đến ngày hôm nay, anh vẫn được em bảo vệ ở phía sau như hồi đó. Là anh nợ em quá nhiều rồi. Đang lo không có cơ hội xử lý hai người các người, bây giờ lại tự mình đưa tới cửa rồi. Đúng là trời giúp mình. Còn tiện nhân, sau ngày hôm nay, e rằng vị đại nhân vật kia cũng sẽ thất vọng về cô thôi. Tội danh của hắn, e rằng không phải Thẩm tiểu thư cô nói vài lời là có thể biện hộ được đâu. Phải đợi Hải lão đến tự mình xử lý. Nếu Thẩm tiểu thư cô cố ý ngăn cản, tôi chỉ có thể cho rằng cô muốn bôi nhọ vị đại nhân kia. Chỉ có thể đưa cả cô xuống cùng. Anh dám? Tôi có gì mà không dám. Trói hai tên tiện nhân này lại mang xuống cho tôi. Dừng tay. Các người thật to gan. Cung nghênh Hải lão. Chúng tôi cung nghênh Hải lão. Vốn dĩ tôi còn muốn từ từ để các người cảm nhận sự tuyệt vọng, nhưng bây giờ Hải lão đã đến rồi, các người sẽ chỉ càng thêm tuyệt vọng thôi. Được, vậy chúng ta hãy chờ xem. Anh cái thứ không biết trời cao đất dày. Lâm Viêm, anh còn chưa đứng dậy sao? Hải lão đã đến rồi, anh như vậy sẽ chọc giận ngài ấy. Đến lúc đó hai chúng ta, một người cũng không thoát được. Không sao đâu. Tối nay là họ mời anh tới đây. Lâm Viêm, Hải lão, ngài nghe tôi giải thích. Chuyện không phải như ngài nghĩ đâu. Bây giờ các người có giải thích thế nào đi nữa cũng vô ích rồi. Hãy chờ đợi cơn thịnh nộ của vị đại nhân vật kia đi. Các người vừa rồi đang làm gì vậy? Hải lão, bữa tiệc tối nay xảy ra chút chuyện. Nghe nói là thuộc hạ của ngài, không biết trời cao đất dày, đã làm loạn trật tự hội trường. Chúng tôi đang tìm cách giải quyết chuyện này. Đúng vậy, Hải lão, chúng tôi đã khống chế được hai người bất kính với thần vương này rồi. Hoàn toàn tùy Hải lão xử lý. Ba, các người oai phong quá nhỉ. Hải lão, ngài có thể hiểu lầm rồi. Chúng tôi biết hắn là thủ hạ của ngài, nhưng người này thật sự là quá mức coi thường người khác. Chúng tôi mới bắt hắn lại, chờ ngài xử lý. Người này còn là hung thủ gây án mạng nhà họ Lâm 5 năm trước. Hung thủ gây án mạng? Đúng vậy, chính là hắn. 5 năm trước đã sát hại ba mẹ ruột, khiến nhà họ Lâm đại loạn, mà bây giờ lại bị thẩm gia ruồng bỏ, nên trong lòng sinh oán hận. Ở bên ngoài làm sằng làm bậy, lại còn dùng thân phận vô danh để mạo danh người khác. Trong hội trường nơi quyền quý hội tụ này, coi thường tất cả mọi người, nói năng không kiêng nể, không biết tôn ti trật tự. Chúng tôi đã khuyên bảo tử tế, nhưng hắn lại càng làm quá, thậm chí còn bất kính với cô Thẩm, còn sỉ nhục danh tiếng của ngài. Hành động của người này chúng tôi thật sự không thể chịu đựng được nữa, nên mới ngăn chặn hắn lại, chờ Hải lão ngài xử lý. Tốt, các người làm tốt lắm. Hải lão quá khen rồi. Tôi còn không biết tôi lại có thể quá đáng đến vậy. Hải lão, ông nói xem, ông muốn xử lý tôi thế nào đây? Không biết điều. Hải lão, chỉ cần ngài ra lệnh, chúng tôi nguyện vì Hải lão mà cống hiến. Sẽ dọn dẹp kẻ vô lễ này đi, để không làm bẩn mắt ngài. Tôi thấy người nên bị dọn dẹp là các người mới đúng. Hải lão, ý là sao? Hải Ba Đông, tôi chơi đủ rồi. Lâm Viêm, anh điên rồi sao? Lâm Viêm, anh, cái đồ không biết phải trái, dám gọi thẳng tên của Hải lão. Mắt mày không có trong hả? Mày có biết cậu ta là ai không? Tập đoàn Long Thị Bắc tỉnh đến. Thần điện Thái Thú, đại nhân Thanh Liên giá lâm. Lần này thì xong thật rồi. Nhà họ Thẩm chúng ta xong rồi. Chúng thần bái kiến thần vương. Đứng dậy đi. Thuộc hạ Thanh Liên, hộ giá đến muộn, xin chủ nhân trách phạt. Nhà họ Long Bắc tỉnh đến muộn, xin thần chủ trách phạt. Không sao, nếu các người đến sớm, làm sao tôi có thể chứng kiến tại buổi tiệc chuẩn bị cho tôi lại xảy ra một màn kịch thú vị như vậy chứ? Ngài Lâm, chuyện này lỗi là ở tôi. Tôi nhất định sẽ cho ngài một lời giải thích. Vậy ra, anh thật sự là thần vương. Anh chưa từng nói anh không phải, chỉ là các người không nghe mà thôi. Sao có thể như vậy?
Anh dựa vào cái gì mà là vô thượng thần vương chứ? Anh chẳng qua chỉ là một kẻ bị nhà họ Lâm ruồng bỏ mà thôi. Nói ra thì tao còn phải cảm ơn mày nhiều đấy. Em trai tốt của tôi. Nếu không phải năm đó mày hãm hại, nói không chừng tao còn chưa có thành tựu như bây giờ. Hãm hại? Anh dựa vào cái gì mà nói là tôi hãm hại anh? Vẫn không thừa nhận sao? Đây là bằng chứng. Cậu cấu kết với Đới Gia 5 năm trước. Vì tranh giành gia sản nhà họ Lâm, cậu không ngại cấu kết với người ngoài, sát hại ba mẹ, dẫn đến em gái cậu, tức Lâm Tuyết Nhi, đến nay vẫn mất tích, không rõ tung tích. Còn cậu, thậm chí còn lấy hết mọi chuyện để vu oan hãm hại ngài Lâm. Cậu còn gì muốn giải thích không? Vậy tất cả những chuyện này đều là do anh làm. Uổng công bố mẹ tôi tin tưởng anh như vậy. Là giả. Tất cả những chuyện này đều là giả dối. Anh đừng tưởng anh đã leo lên vị trí cao rồi là có thể hãm hại tôi. Tôi nói cho anh biết, Lâm Viêm, trên thế giới này không ai có thể hãm hại tôi. Cố chấp không tỉnh ngộ, tôi có thể chứng minh. Lão Đường, sự thật năm xưa, Lâm Vũ Thiên mới là kẻ chủ mưu gây ra đại loạn Lâm gia năm xưa. Lão tiên sinh, ngài là... Ông là Lão Đường. Thiếu gia, ông còn sống. Thiếu gia, mau đứng dậy. Lão Đường, ông bị sao vậy? Chỉ là chút bệnh cũ thôi, không có gì đáng ngại. Năm xưa nếu không phải thiếu gia ra tay cứu giúp, e rằng lão phu hôm nay cũng sẽ không đứng ở đây. Ngài Lâm, vị này là ai vậy? Tôi là tổng quản Lâm gia năm xưa, cũng là nhân chứng sống duy nhất về chuyện đại loạn của Lâm gia 5 năm trước. Chuyện này thì ra là vậy. Vậy sự thật năm xưa là gì? Chuyện này nói ra thì dài dòng lắm. Nhưng 5 năm trước, mọi biến cố mà Lâm gia gặp phải, tất cả đều là do Lâm Vũ Thiên và âm mưu của Đới gia. Lâm Vũ Thiên cùng Đới gia đã dồn bố mẹ Lâm Viêm thiếu gia vào cửa tử và truy sát thiếu gia Lâm Viêm đến cùng. Nếu không phải thiếu gia ra tay cứu giúp, e rằng tôi cũng khó thoát khỏi số phận. Sau khi tôi tỉnh lại thì nghe nói thiếu gia và tiểu thư đều đã tử trần rồi, cho nên tôi đã bỏ trốn. Cho đến hôm nay mới tận mắt nhìn thấy thiếu gia Lâm Viêm. Năm xưa đều là do tôi phòng bị không tốt, mong thiếu gia Lâm Viêm trách phạt. Lão Đường, ít nhất ông bây giờ còn sống là tốt rồi. Người đâu? Đưa hắn xuống cho ta. Năm xưa khiến nhà tao tan cửa nát nhà, em gái tao đến nay vẫn bặt vô âm tín. Thế nào? Bây giờ sự thật đã rõ ràng rồi chứ? Mày còn gì muốn nói không? Em gái, cô ta chẳng qua chỉ là một đứa trẻ mồ côi bị vứt bỏ mà thôi. Anh vậy mà thật sự coi cô ta là em gái sao? Điều khiến tôi ghê tởm nhất chính là lòng tốt vô dụng của các người. Lâm Viêm, tôi nói cho anh biết, chuyện tôi hối hận nhất năm xưa chính là đã không xử lý triệt để anh. Phải đó, nhưng bây giờ hối hận thì đã muộn rồi. Mày cứ chờ sự phán xét của pháp luật đi. Ngài Lâm, ngài nghe tôi nói, chúng tôi bị oan mà. Tôi và Đới Phong thật sự là không biết gì cả. Vậy sao? Ý của các người là chuyện năm xưa không phải do các người chỉ đạo sao? Tuyệt đối chính xác thưa ngài Lâm. Chuyện đó là do một mình Đới Mộc Bạch hắn làm. Tôi thật sự không hề hay biết. Đến khi chúng tôi biết thì Lâm gia đã thành ra thế này rồi. Hơn nữa, Đới Mộc Bạch hắn cũng không hoàn toàn là người của Đới gia chúng tôi. Hắn chính là một đứa trẻ bị bỏ rơi mà Đới gia chúng tôi năm xưa tốt bụng nhận nuôi. Đây không thể hoàn toàn đại diện cho Đới gia chúng tôi được. Vâng, đúng vậy. Vậy khi các người biết Đới Mộc Bạch đã hủy hoại gia tộc họ Lâm của tôi, sát hại cha mẹ tôi, các người vẫn bao che cho Đới Mộc Bạch như vậy, cùng chịu tội với hắn. Cái này, nói đến đây, sao hôm nay không thấy Đới Mộc Bạch của gia tộc họ Đới các người đâu? Đúng, ngài xem, Đới Mộc Bạch này, hôm nay hắn không đến. Hắn chắc chắn biết ngài hôm nay sẽ đến. Hắn không dám đến gặp ngài, cho nên để hai cha con chúng tôi đến đây chịu tội thay hắn. Tâm địa hắn thật đáng bị trừng trị. Đúng vậy, ngài Lâm, xin ngài hãy cho chúng tôi thêm một cơ hội. Chúng tôi nhất định sẽ đưa Đới Mộc Bạch đến trước mặt ngài để nhận tội.
Chuyện năm xưa, chúng tôi cũng nhất định sẽ cho ngài Lâm một lời giải thích rõ ràng. Chủ nhân, chuyện nhỏ này cứ giao cho tôi làm là được rồi, không cần, cứ giao cho bọn họ đi. Tôi cho các người 2 ngày đưa đới Mộc Bạch đến trước mặt tôi. Như vậy tôi sẽ không truy cứu quá mức tội lỗi của các người. Bằng không, cùng tội với hắn, đáng bị tru diệt. Tôi cũng muốn gia tộc họ Đới các người nếm thử mùi vị huynh đệ tương tàn. Vâng, nhất định tôi sẽ làm theo. Tôi nhất định sẽ đưa Đới Mộc Bạch đến trước mặt ngài. Cảm ơn ngài Lâm. Còn về mày, Thanh Liên, đưa hắn đến sở cảnh sát Hải Thành. Đã đến lúc trả lại sự trong sạch cho tôi rồi. Vâng, bố vợ, mẹ vợ, Thẩm Mặc, Lâm Viêm, chuyện năm xưa là em đã hiểu lầm anh. Rất xin lỗi. Lâm Viêm, chúng tôi cũng không biết con là thần vương thật sự. Hai ông bà già này cũng mắng con không ít. Con đừng để bụng nhé. Bây giờ con vẫn gọi chúng tôi là bố mẹ vợ sao? Khiến chúng tôi hơi ngại. Tại chúng tôi lúc trước không có mắt nhìn, suýt chút nữa đã bỏ lỡ con rể tốt như con. Không sao đâu, các người cũng chỉ là bị lừa gạt thôi. Hơn nữa, Tiểu Mặc 5 năm nay cũng chịu không ít khổ vì con sẽ không để trong lòng đâu. Thế thì tốt quá. Đứa trẻ Tiểu Mặc này, dù chúng tôi khuyên thế nào, con bé cũng không nghe. Tôi thấy đây chính là duyên phận. Nhất định là duyên phận đặc biệt. Hôm nay em cũng vất vả rồi. Các người cứ về nghỉ ngơi trước đi. Tôi còn có vài việc cần xử lý. Đợi tôi xử lý xong sẽ về tìm các người. Mẹ và Tiểu Mặc sẽ ở nhà đợi con. Đi thôi, em đợi anh. Đi thôi. Bây giờ đại thù đã báo, danh dự cũng đã được phục hồi. Một trong những tâm nguyện của mình cũng coi như đã hoàn thành. Tiếp theo, chỉ còn lại việc tìm kiếm em gái mình và cả tung tích của Phong Thần Lạnh nữa. Không ngờ đấy, Lâm Viêm, kẻ mà 5 năm trước ai cũng chửi rủa, là kẻ chủ mưu. Vậy mà, sau 5 năm này, Lâm Viêm lại thay đổi như vậy. Thế nào? Tôi đã nói rồi, mắt nhìn người của tôi năm đó không tồi đúng không? Nếu không phải năm đó, tôi hạ quyết tâm đàm phán thành công mối hôn sự này với Lâm gia, chúng ta mới có được ngày hôm nay. Đều là công lao của ông. Ông cũng không nghĩ xem con gái tôi đã vất vả thế nào. Chỉ là bây giờ Lâm Viêm đã trở về rồi. Chúng ta đây sắp được thăng tiến như diều gặp gió rồi. Có phải Lâm Viêm về rồi không? Vậy để con ra mở cửa. Sao lại là ngươi? Alo, Lâm đại nhân. Không hay rồi, Thanh Liên đại nhân khi đang áp giải Lâm Vũ Thiên bị Lâm Vũ Thiên làm trọng thương. Lâm Vũ Thiên thừa cơ trốn thoát rồi. Thanh Liên cô ấy không sao chứ? Thanh Liên đại nhân tạm thời không sao, nhưng Lâm Vũ Thiên hình như là đã đi về phía của Thẩm tiểu thư rồi. Cái gì? Không ổn rồi. Tiểu Mặc gặp nguy hiểm rồi. Tiểu Mặc, Tiểu Mặc. Mẹ vợ, bố vợ. Alo ngài Lâm, tìm cho tôi. Dù có đào tung cả Hải Thành lên 3 tấc đất, cũng phải tìm cho ra Thẩm Mặc mang về cho tôi. Vâng. Các người không phải đi dự tiệc gì đó sao? Sao sắc mặt lại khó coi thế này? Xảy ra chuyện gì rồi sao? Đới Mộc Bạch, con có biết tội của mình không? Tội? Đới Mộc Bạch tôi có tội gì chứ? Mày cấu kết với Lâm Vũ Thiên, hãm hại Lâm gia, sát hại cha mẹ ruột của Lâm Viêm, khiến Lâm gia đại loạn. Đây còn không phải là tội sao? Nực cười. Chuyện này đã xảy ra từ 5 năm trước rồi. Các người hôm nay đến chất vấn tôi, e rằng không thích hợp lắm nhỉ? Mày có biết không? Lâm Viêm mà các người từng truy sát kia bây giờ đã là điện chủ Thần Vương Điện rồi. Phía trên vạn người, bây giờ hắn đã giáng tội xuống rồi. Đới Mộc Bạch, vì đới gia chúng ta, mày vẫn nên mau đi nhận tội đi. Hay cho câu phía trên vạn người. Đới Mộc Bạch tôi
Những năm qua, vì đới ra mà dốc hết tâm huyết, trung thành tận tụy. Các người không công nhận cũng thôi đi. Bây giờ còn muốn bán đứng tôi. Chẳng lẽ tôi không phải là con trai ông nữa sao? Ba, mày từ trước đến nay chưa từng là con trai tao. Mày chẳng qua chỉ là một đứa bị bỏ rơi không ai cần. Đới ra chúng tôi nuôi mày là phúc phận của mày. Còn mày thì sao? Chỉ biết mang họa đến cho chúng tôi. Mày chính là con chó mà đới ra chúng tôi nuôi. Là chó thì mày hãy làm tốt bổn phận của mình đi. Mau đi nhận tội đi, bằng không sẽ liên lụy đến chúng tôi đấy. Nếu đã nói đến nước này rồi, vậy thì đừng trách tôi bất nghĩa. Cái này là cái gì? Không cần sợ, chúng tôi không phải là người xấu gì cả. Đới Phong, con muốn làm gì? Con đừng qua đây. Tôi là ba con. Đâm. Đâm rồi. Hắn sắp tự xử rồi. Mau lên. Hay là để tao giúp mày đi. Thế nào rồi? Tìm thấy chưa? Sắp rồi. Tìm thấy rồi. Mỹ nhân, thế nào rồi? Không ngờ lại nhanh như vậy. Cô vẫn rơi vào tay tôi. Buông ra. Cô càng kêu tôi càng hưng phấn. Thần vương vô song thì sao chứ? Không phải vẫn không bảo vệ được vợ của mình sao? Hơn nữa tôi nói cho cô biết, với thủ đoạn hiện tại của tôi có thể nghiền nát Lâm Viêm trong nháy mắt. Thế nào? Có muốn đi theo tôi không? Anh đừng hòng. Lâm Vũ Thiên, đồ khốn nạn nhà anh. Cô đủ mạnh mẽ đấy. Cô càng kêu tôi càng hưng phấn. Thân hình tốt như vậy, cho hắn thì tiếc lắm. Ai đang giả thân giả quỷ vậy? Thần binh thiên tướng nhập linh thể ta, trợ trận sát địch. Cút ra đây cho tao. Mày cút ra đây cho tao. Anh Lâm Viêm. Lâm Viêm, không ngờ mày lại đến nhanh như vậy. Lâm Vũ Thiên, mày dám động vào nữ nhân của tao, quả thực là không muốn giữ mạng. Không muốn giữ mạng. Hôm nay tao sẽ giải quyết hết bọn mày. Như Lai, nghe lạnh. Đây là cái thứ gì vậy? Ngươi cho rằng danh hiệu vô thượng thần vương của tao là gọi chơi thôi sao? Như Lai, tội nghiệp của hắn đáng bị tru diệt. Khốn nạn. Hôm nay ta sẽ cho bọn mày nếm thử tiên dược mà đại thần tiên ban cho tao. Một loại thuốc có hiệu quả cuồng bạo. Xem ra hắn cũng có liên quan đến người của Minh Điện, nhưng chỉ dựa vào cái này thì vẫn còn thua xa. Cái này không thể nào. Sao đây có thể là sức mạnh mà phàm nhân có được chứ? Tao đâu có nói hắn là người bình thường. Hắn là thần đấy. Như Lai, kết thúc đi. Rõ. Vô tổng sở lai, diệt vô sở khứ, tiêu trừ tội chứng, bất đọa ác đạo, luân hồi trưởng. Không, tao không phục. Đây là chỗ ở mà Hải lão đã sắp xếp cho anh. Sau này em cứ ở đây. Ba vợ mẹ vợ anh cũng đã phái người đưa đến bệnh viện rồi. Không có gì đáng ngại. Cảm ơn anh nhé. Em là vợ của anh mà. Còn khách sáo với anh làm gì chứ? Lâm Viêm, anh đã nói rồi, một khi anh đã trở về, anh sẽ không cho phép bất kỳ ai bắt nạt em nữa. Em đi tắm rửa trước đi. Anh đi chuẩn bị một bộ quần áo cho em. Không cần đâu, anh đi tắm trước đi. Em muốn nghỉ ngơi một lát. Người anh cũng không bẩn mà.
Em cứ đi tắm đi. Bảo đi thì đi đi chứ. Đâu ra lắm lời thế. Mau đi. Thật là khó chịu. Anh đi đây. Từ nay về sau, em đã thuộc về anh rồi. Bao nhiêu năm qua, em vất vả rồi. Từ nay về sau, để anh bảo vệ em. Alo, sao vậy? Alo, ngài Lâm. Nhà họ Đới xảy ra chuyện rồi. Cái gì? Sao vậy chồng? Không có gì, anh phải ra ngoài một chuyến. Em ở nhà nghỉ ngơi đi. Đi đâu vậy? Cho em đi cùng với. Cho em đi cùng. Chúng ta đã hú hí như vậy mà em còn sức sao? Ghét quá đi. Em không quan tâm, dù sao anh cũng phải đưa em đi cùng. Nếu anh không đưa em đi cùng thì làm sao đảm bảo an toàn cho em đây? Nói cũng đúng, không thể để người khác nắm được nhược điểm. Được, em đi cùng anh đi. Đi đâu vậy? Nhà họ Đới. Có ai không? Lâm Viêm. Hai người này đều là thần tiên sao? Đúng vậy. Nhưng em không cần lo lắng. Họ đều là thần tiên tốt. Đã điều tra rõ ràng là chuyện gì chưa? Chúng tôi từ hiện trường cảm nhận được khí tức còn sót lại của Minh Điện. Rất có thể là người của Minh Điện. Hơn nữa, rất có thể chính là kẻ đã sát hại nhà họ Lâm các người. Đáng ghét. Lại là Minh Điện. Sát hại cha mẹ tôi, hại em gái tôi đến nay bạt vô âm tín. Mối thù này, tôi, Lâm Viêm, nhất định sẽ tính rõ với bọn chúng. Hiện tại quan trọng nhất là nhanh chóng tìm thấy những phong thần lạnh còn lại. Võ đại nhân, ngài có tin tức gì rồi sao? Tôi vừa suy luận một chút vị trí của những phong thần lạnh khác, phát hiện có 3 khối phong thần lạnh hiện tại đã tụ tập lại với nhau. Theo tôi suy đoán, 3 khối này rất có thể đã rơi vào tay Minh Điện rồi. Cái gì? Vậy chẳng phải là... Đúng vậy, tính cả 2 khối trên tay chúng ta và khối ở buổi đấu giá kia, bây giờ chỉ còn lại 2 khối chưa xác nhận. Đáng ghét. Xem ra bọn chúng đã sớm có chuẩn bị rồi. Chúng ta phải nhanh lên. Đợi chúng ta lấy được những phong thần lạnh còn lại về tay, Minh Điện sẽ không thể đạt được mục đích. Tất cả những chuyện này đều nhờ vào cậu rồi. Không sao. Vì duy trì sự ổn định của tam giới và vì em gái tôi cùng Thẩm Mặc, tôi nhất định sẽ dốc toàn lực. Lâm Viêm, lần này làm phiền con rồi. Mẹ vợ, 2 người là bố mẹ của Tiểu Mặc, cũng chính là bố mẹ của con. Đây đều là những gì con nên làm. Được, được. Thiếu gia, mọi chuyện làm đến đâu rồi? Đã hoàn thành hết rồi. Tập đoàn Thiên Thịnh của nhà họ Thẩm, dưới sự hỗ trợ của tôi và Long Lão, đã thành công giành được dự án tổng trị giá hàng trăm tỷ. Lão Đường, công việc thu mua thế nào rồi? Bẩm thiếu gia, kế hoạch thu mua mọi thứ đều thuận lợi. Tất cả sản nghiệp của nhà họ Lâm và nhà họ Đới, tôi đã thống nhất thu mua và sáp nhập vào nhà họ Thẩm rồi. Giờ đây nhà họ Thẩm đã trở thành gia tộc siêu cấp duy nhất ở Hải Thanh. Rất tốt. Những thứ thuộc về Lâm Viêm tôi, cuối cùng tôi cũng đã lấy lại được rồi. Tôi cũng có thể cho bố mẹ tôi một lời giải thích rồi. Lâm Viêm, như vậy không tốt lắm đâu. Đột nhiên đưa cho Thẩm gia chúng tôi nhiều thứ như vậy, e rằng nhất thời khó mà tiêu hóa hết được. Điểm này cô Thẩm không cần lo lắng. Có tôi và Long Lão ở đây, dự án nào cũng đã khởi động bình thường. Mọi người hoàn toàn có thể yên tâm. Nhưng anh gộp cả Lâm gia vào Thẩm gia, vậy chẳng phải là Tiểu Mặc? Không có gì không ổn cả. Em với anh còn phân biệt gì nữa? Của anh chẳng phải là của em sao? Mà của em cũng chẳng phải là của anh sao? Hơn nữa, chuyện quản lý công ty thế này, anh giao cho em vẫn yên tâm hơn. Em cứ coi như một chút tấm lòng của anh dành cho em thôi. Cảm ơn nhé. Alo, có phải là ngài Lâm không? Là tôi, có chuyện gì vậy? Bên buổi đấu giá đã chuẩn bị gần xong rồi. Ngày mai chúng tôi sẽ đến đón ngài. Ngài thấy có được không? Được, không vấn đề gì.
cuối cùng cũng sắp đến rồi. Theo báo cáo của phóng viên truyền thông thành phố này, một trong những doanh nghiệp tư nhân lớn nhất thành phố này, tập đoàn Đới Thị hôm nay đột ngột tuyên bố phá sản. Nhất định là anh trai. Anh ấy vẫn còn sống. Long Gia Long Cảnh Thiên bái kiến ngài Lâm. Long lão không cần đa lễ. Ngồi đi. Buổi đấu giá hôm nay phải nhờ cậy ông rồi. Ngài Lâm, ngài khách sáo quá rồi. Có thể phục vụ ngài Lâm, đó là vinh hạnh của Long gia chúng tôi. Vậy chúng ta nhanh chóng xuất phát thôi. Xin chờ một chút ngài Lâm. Trước khi tham gia buổi đấu giá, cần chuẩn bị một vài thứ. Thứ gì? Ngài Lâm ngài yên tâm. Trước khi đến đây, chúng tôi đã chuẩn bị xong rồi. Tất cả những người tham gia buổi đấu giá lần này bắt buộc phải đeo mặt nạ. Thứ nhất là để ngăn chặn việc tiết lộ thông tin khách hàng. Thứ hai là để ngăn chặn việc các vị cạnh tranh ác ý. Ngài Lâm, đây là mặt nạ chúng tôi đã chuẩn bị trước. Ngài tùy ý chọn. Vợ tôi và Đường lão cùng đi với tôi. Có được không? Toàn quyền theo sự phân phó của ngài Lâm. Đây là một chút tấm lòng của Long gia chúng tôi. Buổi đấu giá lần này của ngài Lâm, tất cả chi phí đều do Long gia chúng tôi chi trả. Như vậy không tốt lắm đâu. Ngài đừng khách sáo với chúng tôi nữa. Mau nhận lấy đi. Có thể phục vụ ngài Lâm, đó là vinh hạnh của Long gia chúng tôi. Đây là thứ gì vậy? Đây là thẻ hắc kim. Toàn bộ đế đô chỉ có 3 gia tộc lớn mới có tư cách sở hữu thứ này. Mà ai sở hữu nó thì đại diện cho việc người đó có thể điều động toàn bộ tài sản của cả gia tộc. Vậy chẳng phải là nói ngài đưa thẻ hắc kim cho chúng tôi thì chẳng khác nào đưa cả Long gia cho chúng tôi rồi. Đúng vậy. Nhưng trước mặt ngài Lâm, cả Long gia chúng tôi e rằng cũng chẳng đáng nhắc đến. Trời ơi, tôi vốn tưởng công ty chúng ta đã khá lợi hại rồi. Bây giờ xem ra là tôi quá thiển cận rồi. Vậy được, tôi xin nhận. Bây giờ có thể xuất phát được chưa? Xuất phát thôi. Đấu giá Hưng Phong. Xem ra lại là mấy nhân vật lớn đến rồi. Lát nữa đấu giá kết thúc, cô đi bắt chuyện thử xem. Biết đâu là vị thiếu gia nhà giàu nào đó chưa kết hôn thì sao? Mấy người này sao nhìn quen thế nhỉ? Sắp khóc rồi. Thật đáng thương quá đi mất. Không có cách nào cả. Cô bị phong ấn cơ thể rồi, không động đậy được. Đợi một lát, tôi sẽ xử lý anh trai cô. Chào mừng quý vị tham gia buổi đấu giá thường niên của Hưng Phong lâu chúng tôi. Tôi là người dẫn chương trình hôm nay. Tôi sẽ giới thiệu cho mọi người các vật phẩm đấu giá hôm nay. Bây giờ xin giới thiệu đến quý vị là vật phẩm đấu giá đầu tiên của chúng tôi hôm nay, Thái Hư Thanh Ngọc Hồ. Giá khởi điểm 300 triệu. 300 triệu. Giá khởi điểm đã là 300 triệu rồi. Thẩm tiểu thư không cần ngạc nhiên. Những người có thể đến hội trường này, không ai không phải là thế gia đại tộc đến tranh bảo vật. Số tiền này đối với ngài mà nói chẳng phải là hạt cát sao? Nói thì nói vậy, nhưng cái này đắt quá. Dương Tiễn, cho mượn Hỏa Nhãn Kim Tinh. Không thể nào. 300 triệu thôi mà làm gì náo loạn thế? Mấy người này chắc không phải là một lũ nhà quê chứ. Ngay cả 300 triệu cũng không lấy ra được. Lúc vừa mới vào cửa còn làm ra vẻ hoành tráng như vậy. Nếu là tôi đã sớm tìm một góc trốn đi rồi, để khỏi mất mặt. Không phải đâu, Tiểu Mặc. Không cần để ý đến bọn họ. Chúng ta không cần phải để ý bọn họ. Huống chi chỉ là một cái bình bình thường thôi. Dùng 300 triệu để mua nó thật sự hơi đắt. Ý gì vậy? Ý của thiếu chủ chắc là cái Thái Hư Thanh Ngọc Hồ này không xứng với tên gọi nhỉ? Đúng là như vậy. Ngài ở đây là có thể nhìn ra cái bình này thật hay giả. Chỉ là may mắn thôi. Vị tiên sinh này ra giá 400 triệu. Còn ai ra giá cao hơn không? 400 triệu lần thứ nhất, 400 triệu lần thứ hai, 400 triệu lần thứ ba. Chốt. Chúc mừng vị tiên sinh này đã có được Thái Hư Thanh Ngọc Hồ. Tiểu thư đằng kia,
Tôi thấy cô rất hứng thú với cái này. Nếu cô thích, tôi có thể tặng cho cô. Không cần đâu, cảm ơn. Đừng khách sáo mà. 400 triệu đối với tôi chẳng là gì cả. Cứ coi như kết bạn. Cô ấy nói không cần rồi. Cậu không hiểu sao? Vị mỹ nữ này tính tình nóng nảy thật đấy. Tôi thích. Chúng ta có nên thêm thông tin liên lạc không? Tìm hiểu sâu hơn một chút. Chỉ dựa vào cậu mà cũng xứng sao? Tôi không quan tâm các người vào bằng cách nào. Nhưng tôi nói cho các người biết, nếu các người ngay cả 300 triệu cũng không lấy ra được, thì buổi đấu giá này các người không cần tham gia nữa. Nói thật cho các người biết, tôi chính là Cố Hằng, con trai của Cố gia tỉnh Bắc. Ở đây, chỉ cần là thứ tôi đã để mắt tới, thì không có thứ gì tôi không đấu giá được. Mấy người tốt nhất là biết điều một chút đi. Đừng có không biết điều. Không ngờ bệnh của Cố thiếu lại khỏi nhanh như vậy. Xem ra hiệu quả thuốc lần trước cũng khá tốt nhỉ. Giọng nói này. Vậy các người là? Lâu như vậy không gặp, ngay cả lão phu cũng không nhận ra sao? Thì ra là Long gia. Lâu rồi không gặp, Long lão. Ánh mắt kém đi rồi. Sao lại để cháu gái của ông đi cùng với cái phế vật Lâm gia này? Cố Hằng, bà đây muốn ở cùng ai thì ở cùng người đó. Cậu không quản được đâu. Tốt lắm. Còn có cậu nhóc này, tôi tìm cậu lâu lắm rồi cậu biết không? Lần trước thuốc cậu đưa cho tôi suýt nữa đã khiến tôi đoạn tử tuyệt tôn. Lâm Viêm, tôi với cậu chưa xong đâu. Mối thù này tôi nhất định sẽ bắt cậu phải trả lại gấp trăm lần. Tôi lại muốn xem thử cậu làm thế nào để báo thù tôi. Tiểu tử thối, cậu tưởng có Long gia chống lưng cho cậu thì cậu có thể đối đầu với tôi sao? Ở đây, Cố gia của tôi chưa bao giờ sợ cái gọi là Long gia. Ở đây nếu có thứ gì cậu thích thì tôi chúc cậu may mắn. Được rồi, tiếp theo là vật phẩm đấu giá thứ hai của chúng ta, Vạn Thọ Từ. Đây là báu vật quan trọng do triều đình nhà Thanh cất giữ. Giá khởi điểm 500 triệu. Món này cũng không tệ, có thể mang về nhà làm vật trang trí. Vị khách quý này ra giá 500 triệu. 700 triệu. Vị khách quý này lại ra giá 700 triệu. 800 triệu. Hiện tại đã ra giá đến 800 triệu. 1 tỷ. Chốt. Thú vị thật. Hôm nay chỉ cần có tôi ở đây, cậu đừng hòng lấy đi một món đồ nào. Ngài nhìn chúng thứ gì cứ việc mua, không cần lo lắng chuyện tiền bạc. Tôi chỉ đấu giá chơi thôi. Là hắn ta nghiêm túc thôi. Ý của anh là anh cố ý sao? Vậy hôm nay anh đến đây là vì cái gì vậy? Ngày hôm nay có lẽ là vì khối đá cuối cùng mà đến đúng không? Đá? Một khối đá có thể đáng giá bao nhiêu tiền chứ? Đúng vậy. Mục đích của anh chính là vì khối đá cuối cùng đó. Hơn nữa, phải không tiếc bất cứ giá nào. Được rồi, tiếp theo là vật phẩm đấu giá áp chót của buổi đấu giá này. Đây là một bức tranh sơn thủy bị thiếu. Đây chính là một trong hai món cuối cùng được đưa ra trong buổi đấu giá này. Là thứ mà quản sự của chúng tôi tình cờ có được. Vì vậy, chúng tôi cũng theo yêu cầu sẽ không đặt giá khởi điểm. Đã nói là đồ bị lỗi rồi mà. Thế chẳng phải ai mua thì người đó là kẻ ngốc sao? Đúng vậy. Hơn nữa đây là hai món đấu giá cuối cùng của ngày hôm nay. Chẳng có món nào gọi là đỉnh hết. Tôi nghĩ buổi đấu giá hôm nay cũng sẽ kết thúc tại đây. Người kiếm được nhiều nhất hôm nay vẫn là người đó. Gần như toàn bộ hội trường đều bị anh ta thầu hết. Thật lợi hại. Mau kết thúc đi. Thật là quá nhàm chán. Xem ra Long gia đối với cậu cũng không quá coi trọng cậu nhỉ. Đến cuối cùng rồi, đến cả một món cũng không đấu giá được. Đợi sau khi buổi đấu giá kết thúc, xem tôi xử lý cậu thế nào. 1 triệu, vị khách quý này ra giá 1 triệu. Còn ai ra giá cao hơn không? 1 triệu. Chỉ là một món đồ bị lỗi, ngay cả đồ vài trăm nghìn ngoài phố cũng không bằng. Cái kẻ ngốc này lại bỏ ra 1 triệu. Hôm nay hắn chẳng đấu giá được gì cả. Tôi nghĩ hắn bỏ tiền ra mua sự an ủi thôi. 1 triệu để đấu giá một món đồ bị lỗi. Lâm Viêm, cậu không chỉ có mắt nhìn kém, mà đầu óc cũng có vấn đề nữa. Nhưng cũng đúng, hôm nay cậu chẳng đấu giá được gì cả.
Sợ mình quá mất mặt sao? Thế thì cậu cũng không cần phải đấu giá một món đồ bị lỗi chứ. Ngài Lâm, đây là một món đồ bị lỗi. Mua về cũng không đáng tiền. Đúng vậy thưa ngài. Thứ này mua ngoài lề đường còn đẹp hơn nó. Không cần thiết phải lãng phí số tiền này đâu. Mọi người đừng nói nữa. Tôi tin Lâm Viêm. Tôi cũng tin chủ nhân. Vẫn là hai người có mắt nhìn đấy nhỉ? Thế nào? Còn theo nữa không? Nếu cậu không theo, món đồ này sẽ là của tôi đấy. Theo. Cho dù là đồ bị lỗi, tôi cũng sẽ không để cậu dễ dàng có được. 10 triệu, 20 triệu, 25 triệu, 30 triệu, 50 triệu, 100 triệu. 100 triệu sao? Một món đồ bị lỗi mà lại đẩy lên tới 100 triệu. Chẳng phải là tăng gấp 1000 lần sao? Vì là thứ thiếu gia đã để mắt tới, chỉ có thể nói rằng giá trị của bức tranh đó vượt xa 100 triệu. 100 triệu. Đấu giá một món đồ bị lỗi mà đến chó cũng không thèm. Đầu óc cậu bị úng rồi. Thiếu gia cố. Thế cậu còn theo nữa không? Hôm nay bổn thiếu gia tâm trạng tốt, ban cho cậu chút đồ ăn. Quả nhiên chỉ có phế vật mới đi tìm phế vật. 100 triệu. Còn ai ra giá cao hơn không? 100 triệu lần thứ nhất, 100 triệu lần thứ hai, 100 triệu lần thứ ba. Chốt. Bức tranh này bây giờ thuộc về vị tiên sinh này. Mang nó đến đây. Thưa ngài, ngài không cần đích thân đến lấy đâu. Chúng tôi sẽ có người chuyên trách mang đến cho ngài. Cậu sẽ không hối hận đấy chứ? Nếu tôi là cậu, bây giờ tôi sẽ quỳ xuống đất, tự tát vào mặt mấy cái đi, rồi nhìn nhận rõ thân phận của mình đi. Cậu chút giận lên một bức tranh làm gì chứ? Không thể nào. Chẳng lẽ ngài Lâm trong cơn tức giận muốn hủy bức tranh này sao? Không. Cái bức tranh này chẳng lẽ là... Dưới bức tranh này còn một bức tranh nữa. Tôi biết ngay mà. Anh ấy nhất định là có sự chuẩn bị kỹ càng. Cái này là bức đã thất lạc trong suốt hơn 20 năm qua. Chỉ xuyên di cư đồ. Hiện tại giá khởi điểm ít nhất là 2 tỷ. Chẳng phải đây là trực tiếp kiếm lời gấp 20 lần sao? Cái này không thể nào. Sao thằng nhóc này lại có vận may lớn như vậy chứ? Tôi mà là cậu, tôi sẽ nhanh chóng tìm một cái hang chuột mà chui vào, để khỏi phải mất mặt ở đây. Cậu, xem ra bức tranh này là trong số tất cả các vật phẩm đấu giá đắt nhất ở đây. Tôi chỉ là may mắn thôi. Em biết ngay, anh nhất định làm được mà. Tiếp theo là vật phẩm đấu giá cuối cùng của chúng ta. Cuối cùng cũng sắp xuất hiện rồi. Đây là một viên đá quý không rõ tên. Chúng tôi đã mang viên đá quý này đến các tổ chức kiểm định đá quý lớn. Kết quả cho thấy viên đá quý này chúng tôi hiện tại vẫn chưa biết nó thuộc loại gì. Theo lời tổng giám đốc của chúng tôi, vật phẩm này có thể căn bản không thuộc về thời đại của chúng ta. Hôm nay tại đây, nếu có những người yêu thích sự độc lạ, cũng có thể thử một chút. Quy tắc giống như trước. 1 tỷ. Gì cơ, điên rồi sao? Vì một viên đá không rõ tên, giá khởi điểm lại lên tới 1 tỷ. Lần trước đã bị cậu chơi một vố. Lần này tôi sẽ không để cậu có. Nếu cậu đã muốn, vậy thì tôi sẽ chơi với cậu đến cùng. 2 tỷ, 10 tỷ. 10 tỷ sao? Lâm Viêm, vì một viên đá nát cậu ra giá 10 tỷ. Xem ra rất quan trọng với cậu. Ra bao nhiêu tiền tôi không quan tâm. Nhưng hôm nay, thứ này nhất định phải là của tôi. Vậy nếu tôi nói không thì sao? 15 tỷ, 30 tỷ. 30 tỷ hả? Sao? Tôi còn có thể ra giá cao hơn nữa. Lâm Viêm, có bản lĩnh thì đừng dựa dẫm vào Long Gia. Quang Minh chính đại phân cao thấp với tôi. Hóa ra là Long Gia, thảo nào lại giàu có như vậy. Ai nói tôi cần dựa dẫm vào Long Gia? Cậu không dựa dẫm vào Long Gia. Chỉ dựa vào một tên phế vật như cậu mà có thể giàu có như vậy sao? Thật đúng là ăn nói ngông cuồng. Vậy cậu muốn tôi phải làm sao? Trừ khi cậu không dựa dẫm vào Long Gia mà có thể vượt qua Cố gia của tôi, như vậy tôi sẽ quỳ xuống gọi cậu là bố. Lâm Viêm, anh đừng nghe lời hắn. Long Gia chúng tôi nguyện ý vô điều kiện ủng hộ anh. Ngài Lâm, ngài cứ yên tâm. Long Gia chúng tôi không sợ Cố gia của hắn. Không sao, chỉ là một Cố gia mà thôi. Tôi có thể xử lý được. Lâm Viêm, cậu giả vờ cái gì đấy? Được, vậy tôi sẽ cho cậu toại nguyện.
5 phút, tôi sẽ khiến nhà họ Cố của cậu từ nay biến mất khỏi tỉnh Bắc. Cậu nói cái gì? 5 phút, khiến nhà họ Cố của tôi biến mất khỏi tỉnh Bắc. Sao cậu không lên trời luôn đi? Cậu có biết nhà họ Cố của chúng tôi lại là một trong 3 thế lực lớn nhất đế đô không? Chỉ dựa vào một tên phế vật như cậu mà cũng muốn khiến nhà họ Cố của chúng tôi biến mất sao? Cậu mơ đi. Vậy chúng ta thử xem sao. Hải lão, trong vòng 5 phút, tôi không muốn nhìn thấy nhà họ Cố nữa. Rõ. Lâm Viêm, chúng ta thật sự có thể đối đầu được sao? Đây là nhà họ Cố đấy, mạnh hơn nhà họ Long nhiều. Tin anh đi. Hết lần này đến lần khác gây rắc rối cho chúng ta. Sớm đã thấy hắn không vừa mắt rồi. Chủ nhân, có cần lên xử lý hắn bây giờ luôn không? Không cần làm gì cả. Ngồi đi. Cậu không phải muốn khiến nhà họ Cố của chúng tôi biến mất sao? Chẳng lẽ cậu muốn chờ ông trời đến giúp cậu sao? Không cần đến ông trời. Một ngón tay của tôi là có thể dễ dàng bóp nát cậu. Cậu đúng là nói khoác mà không biết xấu hổ. Cố thiếu. Không xong rồi. Sao thế? Gấp cái gì mà gấp? Nói đi. Tập đoàn Cố Thị. Tập đoàn Cố Thị xảy ra chuyện rồi. Tập đoàn xảy ra chuyện rồi. Lão gia vẫn luôn mắng chửi. Không biết thiếu gia đã chọc giận Hải lão bằng cách nào, dẫn đến tập đoàn Cố Thị đột nhiên bị tấn công. Các đại lý lớn đều đồng loạt ngừng hợp tác với chúng ta. Nhà phân phối và đối tác nhượng quyền đều bỏ chạy hết. Tập đoàn rối như tơ vò. Giá cổ phiếu của tập đoàn liên tục lao dốc. Thiếu gia, cậu mau về đi. Nếu không về nữa, nhà họ Cố sẽ phá sản mất. Chuyện gì thế này? Không thể nào. Rốt cuộc đây là tình huống gì? Thế nào rồi? Phục chưa? Cậu. Là cậu. Không thể nào. Sao cậu có thể khiến nhà họ Cố phá sản được? Điều này tuyệt đối không thể. Mau đi điều tra cho tôi. Rốt cuộc là ai đang tính kế nhà họ Cố của chúng ta? Mau đi. Thiếu gia, nhà họ Cố đã phá sản rồi. Món đồ cổ cậu mua ở đây e rằng cũng không có tiền thanh toán rồi. Cậu. Sao cậu có thể quen biết Hải lão được? Cố Hằng. Không phải là tại sao anh ta quen biết Hải lão, mà là Hải lão vốn dĩ nghe lời anh ta. Cái gì? Hải lão? Người đến Hải Thành đón tiếp là cậu sao? Lâm Viêm. Không. Bố Lâm. Ngài tha cho tôi đi, bố Lâm. Tôi sai rồi, ngài là người lớn không chấp nhặt kẻ tiểu nhân. Ngài hãy tha cho tôi đi. Cậu vẫn nên nghĩ xem, hôm nay cậu làm sao ra khỏi cái cửa này đây. Mau, người đâu? Mau kéo hắn ra ngoài, bảo hắn thanh toán hết các khoản nợ trước đó đi. Ngài tha cho tôi đi, tôi không dám nữa. Xin tha cho tôi đi, bố Lâm, tôi sai rồi. Bây giờ có thể tiếp tục chưa? Được, tôi trả 30 tỷ. 30 tỷ. Còn ai trả giá cao hơn không? 30 tỷ lần thứ nhất, 30 tỷ lần thứ hai, 30 tỷ lần thứ ba, 100 tỷ. Thưa ngài, mặc dù chúng tôi không đặt giới hạn tăng giá, nhưng 100 tỷ này có phải là quá cao rồi không? Giá này không phải là tùy tiện hô đâu. Hay là ngài xem, tôi nói 100 tỷ thì là 100 tỷ. Sao cảm thấy người này quen thuộc thế nhỉ? Vị bằng hữu này, nói thật không giấu gì, tảng đá này chỉ có ích với tôi. Thực tế không đáng giá nhiều tiền như vậy đâu. Anh xem, chỉ bằng thế này. Anh nhường tảng đá này cho tôi, sau đó tôi nhất định sẽ sai người gửi đến anh một món quà lớn. Anh thấy thế nào? Thật trùng hợp. Tảng đá này thì sao? Tôi cũng rất thích nó. Bất kể tốn bao nhiêu tiền, tôi đều không quan tâm. Dù sao thì tôi căn bản là sẽ không trả số tiền này. Thanh Liên, lo liệu ổn thỏa ở đây. Lâm Viêm, mày đừng tưởng tao không biết. Mày cũng vì thứ này đúng không? Nhưng chỉ dựa vào mình mày thì không thể đấu lại tao đâu. Thiên địa vô cực thần hoàng giáng thế, võ vương Tắc Thiên, nghe triệu, bát tướng đại đạo thế tôn, cứu giúp chúng sinh diệt luân hồi, như là nghe lạnh. Mày, sao mày có thể biết pháp thuật này? Rất bất ngờ đúng không?
Xem ra các người đã sớm có chuẩn bị rồi. Giao phong thần lạnh trong tay các người ra, bằng không hôm nay các người đừng hòng rời đi. Giao phong thần lạnh ra, bằng không diệt. Đới Mộc Bạch, tao chờ khoảnh khắc này rất lâu rồi. Năm đó mày sát hại cha mẹ tao, bắt em gái tao. Hôm nay là lúc nên giải quyết tất cả rồi. Ai bảo Lâm gia các người cứ không nghe lời khuyên như vậy. Nếu sớm giao em gái mày ra, cũng sẽ không đến mức nhiều người ngã xuống như vậy. Nói đi, em gái tao đâu rồi? Em gái mày bây giờ chắc là ra đi thảm hại trên phố rồi nhỉ? Không ngờ con nhỏ này vẫn còn sống. Thật đúng là không tốn chút công sức nào. Vẫn là nên lo lắng cho em gái mày trước đi. Lão Đường mà mày quen biết đó đã đi đời từ lâu rồi. Tao chẳng qua chỉ là lợi dụng thân thể của hắn mà thôi. Bây giờ ngươi có thể gọi tao là Minh Hoàng. Minh Hoàng vạn tuế. Minh điện của ta thiên hạ vô địch. Đây là kế hoạch của ông đúng không? Trận chiến thiên thần năm đó cũng là người của ông giở trò đúng không? Đưa tất cả phong thần lạnh ra, rồi ẩn náu bên cạnh chúng ta, chờ chúng ta gom đủ tất cả phong thần lạnh đó, rồi sau đó ông lại ngồi chờ hưởng ngư ông đắc lợi đúng không? Đúng thì sao nào? Bây giờ biết thì đã muộn rồi. Lâm Viêm, nếu muốn cứu em gái cậu thì hãy dùng phong thần lạnh trong tay các người để đổi lấy đi. Ngày mai tôi đợi các người ở ngoại ô phía tây. Tuyết Nhi, Minh Hoàng, hôm nay nếu không phải tôi sơ suất để đao quỷ chạy thoát, em gái cậu cũng sẽ không bị bắt đi. Không sao, ít nhất bây giờ tôi đã xác nhận em gái tôi vẫn còn sống. Chúng ta bây giờ có phong thần lạnh trong tay, bọn họ nhất thời cũng không dám làm gì em gái tôi. Chuyện đã đến nước này cũng chỉ có thể đi đáp lời hẹn trước thôi. Lâm Viêm, tôi dạy cậu một pháp chú, cậu nhất định phải nhớ kỹ. Nếu ngày mai xảy ra bất trắc, chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức bảo vệ em gái cậu. Chỉ cần cậu thầm đọc đoạn pháp chú này. Pháp chú gì? Pháp chú thúc đẩy phong thần lạnh. Gì cơ? Đại đạo chí thủy, thiên địa vô cực, huyền âm tế dương, tam giới hợp nhất. Nhưng tôi vẫn là người phàm, có thể thúc đẩy phong thần lạnh sao? Cậu chỉ cần ghi nhớ đoạn pháp chú này, những thứ khác ắt sẽ tự nhiên khai thông. Được. Có vài chuyện đã đến lúc phải kết thúc rồi. Thẩm Mặc, muộn thế này rồi, sao em còn đến đây? Em hơi lo cho mọi người, nên qua xem sao, có gì giúp được không? Chủ nhân, ngày mai chúng tôi đi cùng ngài. Không được, ngày mai. Long ngữ âm. Ngài Lâm, chuyện xảy ra tôi đều đã nghe nói rồi. Lúc này Long gia chúng tôi đương nhiên sẽ đi theo. Ngày mai tôi cũng muốn giúp ngài một tay. Tôi cũng sẽ có mặt. Ý tốt của mọi người tôi xin nhận đủ, nhưng ngày mai thật sự quá nguy hiểm. Tôi không thể đưa mọi người đi cùng. Ngài Lâm, mấy vị này là... Hai người họ đều là thần. Thần? Ý ngài là họ đều là thần tiên sao? Vậy chúng tôi xưng hô với các ngài thế nào đây? Tôi là Tắc Thiên Đại Thánh, Võ Tắc Thiên. Cứ gọi tôi là Như Lai là được. Vậy chẳng phải nói ngài Lâm, ngài cũng là... Không, tôi vẫn là người phàm. Vậy ra, thứ mà mọi người vẫn luôn tìm kiếm chính là khối đá kia.
Đúng vậy, chúng tôi đi theo Lâm Viêm chính là để tìm kiếm phong thần lạnh này. Phong thần lạnh? Phong thần lạnh là gì vậy? Đó là bảo vật cân bằng tam giới, không thể để người của Minh Điện có được. Nếu không, tam giới sẽ không còn ngày yên ổn. Vậy càng nên đưa chúng tôi đi chứ. Chúng tôi cũng muốn giống như ngài, góp một phần sức lực để cứu thế giới. Nhưng Lâm Viêm, anh có thần tiên đi cùng mà, còn sợ không bảo vệ được hai chúng tôi sao? Lâm Viêm, tôi lại nghĩ ra một cách hay rồi. Tôi đến rồi. Mau giao em gái tôi ra đây. Muốn tìm em gái cậu? Không thành vấn đề. Trước tiên hãy hoàn thành giao dịch giữa chúng ta. Phong thần lạnh ở đây. Muốn thì ông hãy thả em gái tôi ra trước. Cậu không có tư cách ra điều kiện với tôi. Làm theo lời Minh Hoàng nói, nếu không thì tao sẽ bóp ngạt em gái mày. Tuyết Nhi, anh đừng lo cho em, ngoan ngoãn đi. Được, tôi đưa cho ông. Ông qua đây lấy. Đừng tưởng tôi không biết cậu đang nghĩ gì. Hai vị thượng thần kia lúc này đã mai phục bên cạnh cậu rồi phải không? Chỉ cần tôi qua đó lấy, sẽ bị bọn họ đánh lén. Lâm Viêm, cậu muốn tính kế tôi sao? Còn non lắm. Vậy ông muốn thế nào? Bảo bọn họ mang qua đây. Ông đừng quá đáng. Nếu như hai người họ qua đó lại bị ông bắt làm con tin thì sao? Cậu đương nhiên có thể từ chối. Chỉ là cái giá phải trả sẽ do em gái cậu gánh chịu. Được, tôi đưa. Cuối cùng mình cũng đợi được ngày này. Rất tốt. Đợi đến khi có được hai khối phong thần lạnh kia, nguyện vọng của tôi có thể thực hiện được rồi. Nguyện vọng của chủ nhân quả thực sắp thành hiện thực rồi. Tại sao? Đúng vậy, bởi vì ông cũng là vật phẩm cần thiết để chủ nhân thực hiện giấc mơ. Chủ nhân, khối phong thần lạnh thứ 7 của chủ nhân, tiểu đát kỷ không phụ lòng giao phó. Lâm Viêm, tiếp theo chỉ còn lại khối cuối cùng này thôi. Tuyết Nhi, chẳng lẽ em ấy cũng là... Dừng tay. Ông đã nói sẽ tha cho em gái tôi. Lâm Viêm, cậu vội gì? Đợi tôi lấy được thứ tôi muốn là sẽ thả em gái cậu ngay. Mau giao phong thần lạnh ra đây. Chỉ bằng mấy tên rác rưởi các người cũng xứng sao? Đát kỷ còn không ra tay. Ra tay. Quả thực là tự tìm hố chôn. Vậy sao? Vậy thử xem. The film was translated and narrated by M Media. Anh, cẩn thận. Đừng hung dữ như vậy mà. Chiêu này đối với tôi không có tác dụng gì. Tuyết Nhi, em không sao thật là tốt quá. Anh trai, những năm nay em chịu thiệt thòi rồi. Nhận thua đi, mau giao phong thần lạnh ra đây. Ông đã không còn cơ hội nữa rồi. Nhận thua, còn quá sớm đấy. Ông muốn làm gì? Các người chỉ biết tập hợp đủ 8 khối phong thần lạnh, có thể triệu hồi phong thần bảng, nhưng lại không biết mỗi một khối phong thần lạnh đều có thể khiến trình độ của người ta tăng vọt phải không? Là bọn mày ép tao. Khối phong thần lạnh này ai cũng đừng hòng có được. Cho dù không có phong thần bảng, bây giờ tao cũng vô địch thiên hạ rồi.
Sao có thể như vậy? Không ngờ đã phá vỡ xiềng xích của ma hoàng, đạt đến tầng cấp đó rồi sao? Nếu quả thật là như vậy, thì e rằng ở hạ giới đã không còn ai địch nổi nữa rồi. Bây giờ cho dù không có phong thần bảng, thì đã sao chứ? Ta bây giờ vẫn vô địch thiên hạ. Lâm Viêm, cậu mau dẫn bọn họ đi khỏi đây. Chúng tôi cản hắn lại cho cậu. Yên tâm, hắn muốn tiêu diệt chúng tôi, không dễ vậy đâu. Cậu đi trước đi, rồi truyền tin lên thượng giới. Đến lúc đó, để đám lão già bên thượng giới đến xử lý hắn. Không có phong thần lạnh, hắn không thể lên trời. Thanh Liên, bảo vệ tốt Tuyết Nhi. Muốn đi sao? Các người không một ai được đi. Anh trai, thực ra phong thần lạnh không thể nào dễ dàng bị hủy diệt như vậy. Chỉ cần có bất kỳ một mảnh phong thần lạnh nào có thể đánh thức chúng là được rồi. Thực ra có một chuyện em vẫn chưa nói cho anh biết. Thực ra em là do phong thần lạnh hóa thành. Năm đó đa tạ mọi người đã thu nhận em và đã cho em rất nhiều hồi ức tươi đẹp. Tuyết Nhi, chẳng lẽ em muốn ban đầu chính là vì em hại anh Viêm nhà tan cửa nát? Bây giờ hung thủ ngay trước mặt, cho dù chúng ta bỏ chạy vẫn sẽ bị bắt trở lại. Lần này để em bảo vệ anh, được không? Cái gì? Phong thần bảng vậy mà đã khôi phục rồi. Đúng là trời giúp mình mà. Đợi tao xử lý xong bọn mày lại tiếp tục sử dụng phong thần bảng, tao sẽ chính là vô địch thiên hạ thật sự. Chỉ cần anh lấy được phong thần bảng là anh có thể đánh bại Minh Hoàng. Bây giờ chỉ có anh mới có thể đánh bại hắn. Nếu anh lấy phong thần bảng, vậy em sẽ thế nào? Những năm qua em ở Lâm gia sống rất vui vẻ. Cảm ơn anh. Cũng cảm ơn cha mẹ. Anh không đồng ý. Anh không thể mất em thêm lần nữa. Em là người thân duy nhất của anh bây giờ. Em sẽ luôn ở bên cạnh anh. Không. Đừng mà. Được rồi. Lâm Viêm, tụi mày đã bại trận rồi. Chỉ cần mày giao phong thần lạnh ra, tao sẽ xem xét cho các người ra đi một cách thoải mái. Tao nhất định sẽ khiến mày phải trả giá. Đại đạo chí thủy thiên địa vô cực, huyền âm tế dương, tam giới hợp nhất. Không hay rồi. Sao mày lại biết cái này? Tội nghiệp mày đã phạm quá nặng, hủy Lâm gia, làm hại nhân gian. Chờ đợi mày chỉ có một kết quả cuối cùng, đó chính là sự hủy diệt dành cho mày. Tiểu tử thối, chỉ dựa vào mày mà cũng muốn đánh bại tao sao? Có bản lĩnh thì quang minh chính đại đánh một trận với tao. Chúng thần tam giới nghe lệnh. Chu ma quần vũ, loạn thần chi tranh. Sát. Tha cho tôi, tha mạng cho tôi. Cuối cùng cũng kết thúc rồi.